My name is Tai Nguyen. Today is Saturday, March 5th, 2011. I am going to interview Mr. Phạm Quang Tân for the 500 On History project of the Vietnamese American Heritage Foundation at Radio Saigon Houston in Houston, Texas. Xin chào ông. Xin chào. Rất hân hạnh được các ông tham dự cái buổi phỏng vấn hôm nay cho chương trình 500 lịch sử phỏng vấn của Hội Bảo tồn Văn hóa Người Mỹ gốc Việt. Trước hết xin ông vui lòng cho biết tên là gì ạ? Thưa chị, tôi sinh ra ở Kiến An, Hải Phòng năm 1952 và thuộc gia đình họ Phạm. Bố mẹ đặt tên là Quang Tân. Vì cuộc chiến nên khi 1954 tản cư vào miền Nam Việt Nam, do đó là giấy tờ bị thất lạc, do đó khi đó thì xài giấy thế vì cây xanh, đó là về từ đó về sau tôi là sinh năm 1954. Dạ. Tức là ông sinh ra 52 và lại giấy khai sinh ở năm gì? Anh có thể cho biết là anh sinh ở đâu ạ? Dạ thưa chị, sinh ở Kiến An, Hải Phòng chị. Và làng Kiến An ở tỉnh Kiến An đó thì có một câu là không thơm cũng thể hoa nhài, dẫu không thành địch cũng người Kiến An. Bé như vậy mà còn nhớ như vậy thì chắc hồi đó ông còn bé mà ông nhớ như vậy còn bé. Dạ, thưa như vậy là chắc ở nhà hay nhắc đến cái quê quán là Kiến An phải không ạ? Dạ thưa chị, đúng ạ. Dạ. Thưa anh có nhớ gì về cái nơi mình sinh ra không? Dạ thưa chị, tôi còn nhớ nữa là Hải Phòng được mệnh danh là thành phố của hoa phượng đỏ. Thì nghe nói chị cũng ở Hải Phòng, chắc lúc tuổi thì chắc có lẽ chị còn thấy được cái cành phượng vĩ vào khoảng gần mùa hè thì nở rộ vào Hải Phòng, thì biết đại khái là như vậy. Dạ thưa chị. Thưa thế như vậy thì anh đã từng sống ở những cái thành phố nào ngoài cái nơi sinh ra là Kiến An ạ? Dạ thưa chị, thì sinh ở Kiến An xong thì năm 1954 thì bố mẹ đi cư vào miền Nam. Thì tôi được, theo tôi nhớ thì khi vào Nam thì đầu tiên là ở khu Chí Hòa, đường Lê Văn Duyệt đấy chị, gần chỗ mà có bà xếp á. Rồi sau đó thì di chuyển về Biên Hòa, mở tiệm sách ở Biên Hòa gần rạp hát Biên Hùng. Rồi sau đó thì về lại ở cư xá Lũy Gia ở ngay trường Phú Thọ đó. Rồi về lại di chuyển đến ở Khánh Hội, đường Thuyết Thuyết đó. Dạ thì tụi nhỏ thì học ở trường tiểu học ở trường Khánh Hội ngay cái bờ sông gần cầu Tân Thuận. Rồi sau đó thì lớn lên thì lại đổi nhà lần nữa đi về Bà Chiểu và cuối cùng thì về Thủ Đức. Thế anh còn nhớ gì về cái thành phố mà có lẽ là Hải Phòng thì không nhớ gì, Kiến An thì không nhớ gì, nhưng mà chắc là Sài Gòn thì nhớ nhiều phải không ạ? Dạ thưa, tại vì sống từ đó thì cũng nhớ thời thơ ấu thì cũng nhớ một vài kỷ niệm vào đó chị. Thưa xin anh kể cho vài kỷ niệm về thời thơ ấu được không ạ? Và anh thường chơi những cái trò chơi gì, hát những bài hát gì? Dạ thưa chị, thì tôi nhớ là lúc đó thì lúc mà nhà ở cư xá Lũy Gia thì tôi nghĩ lúc đó hình như học lớp tiểu học, lớp 1 gì đấy chị. Thì lúc đó cư xá Lũy Gia thì kế trường Phú Thọ thì nó có một cái sân cỏ lớn lắm, và kế là rừng cao su. Thời đó cư xá Lũy Gia nó còn ít nhà lắm, và tôi nhớ hình như lúc đó lúc đó có ông Nguyễn Hữu Thiết và Ngọc Cẩm ở cư xá Lũy Gia là khu đó. Thì thế thì như vậy có nhớ những bài hát gì mà song ga đó chẳng hạn? Lúc đó thì nhỏ quá chị. Thì những trò chơi thì tại vì có sân cỏ thì tôi nhỏ thì đi bắt chế, bắt cào cào, hoặc là thả diều, chơi đánh khăn, hoặc là những trò chơi như là chơi những cái cờ chị, giống như cờ mà gọi là cờ thang đó. Không biết chị còn biết cái cờ thang đó không?
ô. Cờ ô mình nhảy rồi người thua phải cõng đi đấy chị. Đại khái là cái vậy, nhưng mà thú nhất là thả diều, tại vì cái lồng cỏ trống đó. Thì mình cái chiều mình ra rồi mình làm diều kín cuộn tre đó, xong mình ấy thành cái diều rồi mình thả diều, thì đó là cái thời thơ ấu. Vì lúc nhỏ đó thì cũng nam với nữ chơi chung với nhau á, thì tụi tôi cũng ưa chơi trò là đám cưới cô dâu chú rể. Thế có hay diễn kịch không? Thì cũng đóng kịch để cho chú rể, thì mà bây giờ mình nhìn lại kiếm lại mấy người bạn cũ đó chắc không gặp đấy chị ơi, mất hết Không rồi. Không có liên lạc được với người ai hết. Dạ lâu quá rồi, những người muôn năm cũ bây giờ không còn nữa, mình đâu có liên lạc được chị. Thế anh có nhớ bài hát nào lúc mà mình còn bé hay hát không nhỉ? Dạ lúc đó thì tôi nhớ là mẹ tôi thì ưa hát bài Tôi Yêu Tiếng Nước Tôi ấy chị, của Phạm Duy đó. Dạ thì tôi cũng bập bẹ cũng hát, là cũng thuộc lòng cái đó, và cái bài hát bây giờ này lúc nào tôi cũng hát, vì tôi là người xa quê hương, lúc nào mình cũng nhớ bài hát và nhớ lại tiếng của người Việt Nam này. Thế anh có nhớ gì về cái tập tục cái là lễ hội gì đó hồi còn bé mình hay tham gia hay tham dự hoặc là mình được chứng kiến không ạ? Dạ những lễ hội tập tục thì tại vì nhà cái di chuyển đấy chị, mình không ở một nơi nhiều đó, thì mình chỉ có những cái lễ hội tập tục như là ngày Tết thì mình gọi là những ngày giỗ ngày Tết thì mình được sắm quần áo mới, được tiền lì xì đại khái, hoặc là những chơi đánh bài, bầu cua cắt cọp, hay là những cái chơi giải trí đấy chị. Dạ, thì thôi, chứ còn những cái khác thì lúc đó tại vì lúc nhỏ quá mình cũng không. Thế anh có nhớ gì về các bạn bè hay là hàng xóm, họ hàng quyến thuộc cái gì không? Những người thân trong gia đình, bạn bè hàng xóm, nhớ gì về có cái kỷ niệm là đáng nhớ nhất không? Kỷ niệm đáng nhớ nhất thì lúc đó thì thực ra gia đình tại vì cứ di chuyển đấy chị, rồi anh em cũng không được gần nhau đó, thì anh em cũng không gần nhau được nhiều, đó là những kỷ niệm thì cũng gần như là cũng không có về đối với người thân, tại vì mình cứ phải di chuyển đó thì. Thế là thế nào anh em không được gần nhau, thế là thế nào? Tức là đại khái là mình, tại vì những người chị biết là những người về Việt Nam mình họ hàng thường gần nhau thì mình mới có kỷ niệm thân chơi nhau, còn ví dụ xa quá thì mình cũng đâu có gặp được nhiều. Thì hồi đó thì tôi nhớ là gia đình tôi với gia đình nhà bà bác, tức là bà bác là chị ruột của mẹ tôi đó, thì hai gia đình ở nhau chung nhau được mấy năm. Thì hai gia đình thì coi như là có con hai bên cũng song song tuổi với nhau, thì là cũng chơi thân với nhau, rồi thôi là đi học thì cũng học chung một lớp, đại khái là như vậy thôi. Thưa anh cho biết là trong gia đình có mấy anh chị em ạ? Dạ thưa gia đình được 11 người ạ. 11 người. Quý quá nhỉ. Thế mấy anh chị em con trai, mấy anh chị em gái, và ông là anh là thứ mấy? Tôi là coi như là trai cả chị. Vâng. Thế ạ? Dạ trai cả là. Như vậy trách nhiệm được 5 trai và 6 gái. Thế như vậy trách nhiệm có lớn không? Có bắt phải dạy dỗ trông nom các em hay là chăm sóc? Thì đó là điều đương nhiên của người Việt mình rồi. Anh cả thì mình phải dẫn đường đi đầu á chị. Thì coi như mình cũng phải chăm sóc đàn em sau này thôi. Đó là cái bổn phận này thôi, tại vì gia đình nào em nghĩ là cũng phải hết. Thế anh cho biết vấn đề học hành làm sao ạ? Anh học vấn như thế nào và đã có những cái nghề nghiệp như thế nào không ạ? Thì là học tiểu học ở Khánh Hội, và sau đó lên trung học thì cũng học trường Lạc Đức được một thời gian, sau đó là học hết trung học ở trường Trung học Đức. Thì tới mùa hè đổ lửa năm 72 thì lúc đó là coi như tất cả những người miền Nam đều gia nhập vào quân đội để bảo vệ miền Nam. Thì lúc đó thì tôi đi gia nhập vào lính không quân, và lúc đó là phải đi vào lính không quân khoảng tháng 10 năm 1972. Tức là cái lúc bây giờ là anh được bao nhiêu tuổi kìa? Cái hồi lúc đó thì 72 với kia là 18 tuổi, nhưng mà coi như nếu mà tính năm 54 thì là 18 tuổi, tại giấy tờ thì 18 tuổi. Vâng, anh vừa đề cập đến cái mùa hè đỏ lửa, anh có thể cho biết, vì đây là một cái bộ sưu tập dành cho các em những thế hệ sau này, thì anh có thể cho biết về tại sao lại gọi là mùa hè đỏ lửa, và vì lý do gì mà anh lại phải nhập ngũ trong cái giai đoạn đó không ạ?
Dạ thưa chị, vì năm 72 là năm khốc liệt rồi, vì Cộng sản miền Bắc muốn chiếm miền Nam, do đó là ngoài những trận như là An Lộc và những trận như Cổ Thành, Quảng Trị thì coi như là bên ngoài Bắc dốc toàn lực để chiếm miền Nam. Và khi đó thì miền Nam muốn nỗ lực chống lại, do đó là gần như là tổng động viên và hầu hết những thanh niên miền Nam đều lên đường nhập ngũ. Chỉ một số ít là vì hoãn dịch, vì vấn đề gia cảnh hoặc là vấn đề, còn theo tôi nghĩ là 90% là thanh niên đều lên đường để bảo vệ miền Nam hết. Dạ. Vâng, và như vậy là anh nhập ngũ trong cái giai đoạn đó. Dạ. Và như vậy thì là mình bị động viên hay mình nhập ngũ? Dạ, tới đó là lúc đó là coi như là đi hết chị. Dạ, tới đó là đi hết thì coi như đi hết. Thì tôi gia nhập vào không quân thì coi như mình đi hiện dịch, coi như là mình chọn đời lính là đời lính, do đó mình đi không quân luôn chị. Dạ. Vâng, thế tại sao hồi đó anh lại chọn ngành không quân ạ? Thì hồi đó thực ra thì cũng đọc cái cuốn Đời Phi Công của ông Toàn Phong, Nguyễn Xuân Vinh. Và lúc đó thì thực ra hình ảnh của ông Kỳ cũng nhìn cũng oai hùng quá, thì tôi còn trẻ đấy chị. Thì lúc đó mình thấy những hành đó thì mình cũng thích, thì mình thôi đi lính nào cũng vậy thôi, mình đi lính không quân thì thường thường đời gọi là lính tàu bay cho nó có vẻ chút đấy chị. Thế anh đã được huấn luyện làm sao? Dạ chị, tôi vào năm 1972 vào tháng 10 thì ra Nha Trang, tôi học Anh văn tới tháng 10 năm 1973 thì tôi đi qua Mỹ học, và tôi học bay trực thăng. Thì đầu tiên qua Mỹ tôi ở Lackland Air Force Base ở thành phố San Antonio. Thì sau đó tôi về học bay ở Fort Rucker thuộc thành phố Dothan, nó không phải Dothan mà thành phố Enterprise thuộc tiểu bang Alabama. Thì sau tôi về nước là đúng vào đêm Noel năm 1974. Yeah. 1974. Đúng vào đêm Noel 1974 về xuống sân bay Tân Sơn Nhất. Tức là anh đi sang Mỹ học hơn 1 năm. Huấn luyện về ngành phi công, trực thăng, bay trực thăng. Và về Mỹ vào Noel 74. Thế thì như vậy thì từ 74 đến 75 thì đâu có bao nhiêu tháng rồi. Thế chị, hồi xưa đó khi mà lính tụi tôi là lính ngành đấy chị, thì nếu mà tụi tôi mà có cánh ở bên Mỹ về rồi á, thì thường thường 1 tháng sau là tụi tôi ra phi đoàn đi bay. Nhưng mà chỉ nhớ lúc đó là bị cứu viện trợ đó, do đó là không quân lúc đó không có xăng thì bây giờ tụi tôi về thì nói thôi bây giờ cho học thêm một khóa nữa, nó gọi là điều chỉnh sĩ quan, tức là để học về vấn đề giống như giai đoạn 2 quân sự đó. Nhưng mà cái đó là chỉ để coi như là về thời gian thôi, chứ đúng ra thì tại vì không có xăng đấy gì, bây giờ đưa tụi tôi ra cũng ra phi đoàn thì cũng không có xăng mà bay nữa, thì thôi để cho thành vẫn là sinh viên sĩ quan, và sinh viên sĩ quan thì họ đỡ cái ấy hơn, đó là tụi tôi vẫn còn là sinh viên sĩ quan. Chứ thực ra mà xưa mà khi mà xăng nhất đầy đủ đó là khi mình đi học bay về có cánh về rồi á, là coi như khoảng tháng sau là mình ra phi đoàn đeo long thiếu úy và đi bay. Cái đợt tụi tôi về thì đó cũng khoảng 300-400 pilot, từ A37 với F5 với trực thăng đều giống nhau hết, tức là không được ra phi đoàn mà học thêm giai đoạn quân sự nữa, tức là đại khái không có xăng á, thì bây giờ thay vì á, cho ra phi đoàn á, thì trả lương cao nữa, thì lương thiếu úy rồi lại chưa ấy, bây giờ thôi đã cho lại học thêm cái mà họ là điều chỉnh sĩ quan, nó là cái khóa đặc biệt lắm. Cái chữ điều chỉnh sĩ quan mình nghe nó cũng vẻ nó hơi lạ chị biết không, mà không phải như vậy, mà chị biết không, cái thời đó tất cả từ trung úy trở xuống tới thiếu úy họ đều cho bắt trở học về ngược lại học cái khóa đó. Trong cái học cái gì? Điều chỉnh sĩ quan thì học những cái gì? Thưa chị, thì đại khái là giống như là tôi nghĩ là họ chỉ tụi tôi học thì đến lớp ngồi chơi rồi đi về thôi, chứ chẳng có cái gì hết. Tại vì lúc đó thực ra lúc đó là nó vấn đề chiến tranh nó chỉ thấy là lúc đó thì gần như là nó không còn được như thường nữa. Do đó là cái đám tụi tôi về thì họ đưa qua bên đó thì nó gọi là bên bộ lệnh họ coi giống như là nó đưa qua bên phòng, nó gọi là bên không quân, nó gọi là bên phòng thẳng số á chị, tức là mình nằm đấy chờ họ lấy thôi. Do đó là
nó nói là đi học bồi dưỡng sĩ quan chứ thực ra vô lớp thì cũng đâu có gì để học, tại tôi học tôi chính nghề tôi là tụi bay, mà bây giờ có bằng bay rồi thì những bằng kia đâu có cần nữa. Chỉ có bộ binh thì họ mới cần, nó học về vấn đề quân sự thì cái còn tôi thì chỉ biết là chỉ biết bay là xong rồi. Do đó là thời gian đó tại vì lý do là không có xăng đó chị, thì đấy. Do đó là tới 75 thì tôi vẫn là sinh viên sĩ quan. Lần đầu tiên tôi nghe những cái chuyện đó đấy. Tức là cái cảm tưởng của anh làm sao sợ ở trong cái tình trạng đó. Mình đi học về lái máy bay, thì về nhà là hy vọng là có thể là tiếp tay với lại cái cuộc chiến, rồi chiến đấu, mà rồi rốt cuộc bị đặt trong cái tình trạng điều chỉnh sĩ quan như vậy thì chắc là cũng nhiều cái. Dạ thì cũng buồn chứ, nhưng mà bây giờ làm sao bây giờ, tại vì lúc đó xăng nhớt không có, chỉ nhớ lúc đó là nhớ đạn dược xăng nhớt không có. Do đó là bây giờ họ nói bây giờ mấy anh ra phi đoàn này cũng không có chỗ để bay. Dạ chị thấy do đó về thôi cho mấy anh ở đây đi. Thì tại vì chị biết là khi mà chị vẫn là sinh viên sĩ quan á, chị ăn lương trung sĩ. Dạ, nếu mà chị ra phi đoàn thì ăn lương sĩ quan thì nó khác đi. Có thể vì ngân sách hay là có vẻ gì đó mình cũng không có rành, chứ biết không. Nhưng mà đại khái là vì cái thời cuộc như vậy, chứ còn tôi hồi xưa là mấy đợt Tần Anh đó là cứ đi học bay Mỹ có cánh về là kể như là ra phi đoàn là đi bay thôi. Tại vì cái nghề chính của tôi là đi bay chứ đâu phải là nghề mà với bộ binh với kia, nó khác chút xíu á. Vâng, thế bây giờ trước khi mà bước sang trở lại cái chuyện mà dính dáng đến chiến tranh thì xin hỏi anh một chút về cái lịch sử gia đình đây. Thì xin anh cho biết rằng thì là anh có biết gì về ông bà, cha mẹ, gọi là bố mẹ của ông bà đó. Ông biết về gì về họ hàng ông, tại sao cái tên Phạm Quang Tân, Phạm Quang có phải là một cái tên của dòng họ hay là có cái gì đặc biệt không, hay là cái gì anh có thể chia sẻ được không ạ? Dạ thưa chị, thực ra dòng họ tôi thì là dòng họ của Phạm Đình. Tại sao lại có? Nhưng mà hồi tới đợt tôi thì không biết sao bố tôi đặt tên Phạm Quang, tôi cũng không hiểu nữa. Thế ông cụ như vậy, ông cụ tên chị ạ? Ông cụ là tên là Phạm Đình Oanh. Bây giờ nếu mà chị muốn nói thì tôi nói tới ông nội tôi, thì mình nói một chút xíu về cái lịch sử một chút xíu. Chị có biết ông Nguyễn Bình không ạ? Không ạ. Tướng Nguyễn Bình của hồi xưa mà lập căn cứ chiến khu Đông Triều ở Hải Phòng đó. Đó là căn cứ chiến đầu tiên ông Nguyễn Bình là Việt Nam Quốc dân Đảng. Ông Nguyễn Bình. Sau này thì khi mà Hồ Chí Minh cử vào miền Nam để kháng Pháp á, thì sau này thì họ nói là ông theo Việt Minh. Nhưng mà khi mà cái hồi đó là Nguyễn Bình làm Việt Nam Quốc dân Đảng thì ông nội tôi cũng là Việt Nam Quốc dân Đảng, là những người mà sáng lập ra căn cứ mà chiến khu Đông Triều đó. Nếu mà chị đọc lịch sử chị thấy trong cái chiến khu Đông Triều là bây giờ thì sách của Việt Cộng nó viết đó là ông Nguyễn Bình tự động lập ra, thực đó là một nhóm người lập ra. Thì khi mà ông Nguyễn Bình có liên hệ gì với lại ông? Hồi xưa thì theo ông cụ tôi kể lại thì là chơi thân với nhau. Thì khi lập ra chiến khu Đông Triều như vậy là để kháng Pháp chị. Thì lúc đó là thuộc thành phần Quốc dân Đảng chứ không phải là theo Việt Minh. Thì tới khi mà kháng Pháp lên nó thì là ông Hồ Chí Minh mới nói ông Nguyễn Bình, khi ông Bình làm coi như là chỉ huy trưởng thì ông nội tôi làm chỉ huy phó. Sau này cái căn cứ Đông Triều đó nó đổi là nó gọi là quân khu Duyên Hải, cái gọi là miền Duyên Hải của Hải Phòng đấy chị. Nếu mà người lớn là họ biết cái tên đó. Thì sau khi mà ông cái là cái chiến khu Đông Triều nó nằm ở Hải Phòng. Hải Phòng đó, nguyên cái tuyến Hải Phòng cái đó nguyên Duyên Hải. Duyên Hải đó chị, đó là Duyên Hải đó. Thì đầu tiên là cái nhóm đó là của Việt Nam Quốc dân Đảng lập ra, do đó là trong sách Việt Cộng bây giờ nó đề là ông Nguyễn Bình tự động lập ra cái Đông Triều, nhưng mà thực ra là đó của nhóm Việt Nam Quốc dân Đảng. Thì khi đó ông Hồ Chí Minh mới kêu ông Nguyễn Bình đi vào Nam, thì ông nội tôi viết một nhóm Quốc dân Đảng cản ông Bình, nói là bây giờ tại vì lúc đó chỉ biết là 4 chiến khu của Việt Cộng, chiến khu Đông Triều là người đông nhất và coi như là lực lượng mạnh nhất. Thì ông Bình ông nói một câu, là mình là người yêu nước, thì chỗ nào mình kháng Pháp mình cũng đi hết.
Thì khi ông Nguyễn Bình, nhưng mà cái đó thì theo ông cụ tôi kể lại, đó là cũng là một kế giống như là điệu Ly Sơn của ông Hồ Chí Minh. Tại vì ông biết là cái quân Trung Triều này là rất là mạnh, và cụ Việt Nam Quốc dân Đảng trong đó lúc đó ông Nguyễn Bình đang là Việt Nam Quốc dân Đảng chị. Thì là khi ông Nguyễn Bình vừa đi rồi một cái vô miền Nam á, thì ông nội tôi đến thế, và chỉ vài ngày sau là hình như là ông cụ tôi nói là Võ Nguyên Giáp có mời ông nội tôi đi họp và bắt luôn. Tại vì không chịu theo bên Việt Binh ấy chị. Rồi sau đó thì lúc đó thì có ông, không biết đó chị Hòa Hải, chị biết ông Dương Tự Nguyên không? Không ạ. Dạ, ông Dương Tự Nguyên sau này ông cũng là Việt Nam Quốc Đảng, và ông ấy lúc mà thành lập chính phủ ngày đó thì ông là dân biểu, thì ông can thiệp thì ông nội tôi được về. Và tới năm 1954 thì ông nội tôi bị bắt lại, và năm 1955 thì họ mang ra đấu tố xử bắn ở ngoài Bắc. 55 ạ. Dạ. Theo cái ngày kể lại, dạ. Coi như là trong cái mà cải cách ruộng đất đấy chị, thì họ mang ra, họ lấy danh là địa chủ. Tại lúc đó nhà ông nội tôi cũng khá giàu vậy, và có phố ở Hải Phòng cho mướn. Thì do đó gia đình tôi chỉ có mình bố tôi là chạy thoát thôi, còn mấy ông chú lại đó là nghe nó bị cùm mấy năm sau nó mới thả. Và khi 1975 thì những ông chú tôi vô miền Nam thì nói gia đình tôi là tại sao anh đã chạy một lần mà không chạy lần nữa. Nhưng mà tôi biết là mình có chạy được đâu. Dạ thực ra thì mình có chạy cũng không chạy được, chỉ có 75 chỉ thấy người nào may mắn chạy được, chứ còn thực ra cũng không khó chạy lắm. Tức là mấy anh em là mọi người kẹt lại hết. Dạ, ngoài Bắc á. Còn chỉ có ông cụ anh là chạy thoát được thôi, do đó là giấy tờ là coi như là chạy, gọi là của chạy lên người ấy chị. Và cái hồi đó thì như vậy là ông cụ cũng đã có gia đình rồi chứ bảo. Dạ có thì thưa thế anh có thể nhớ cách bằng cách nào mà hai ông bà gặp nhau, ba má tôi chỉ nghe mẹ tôi kể như vậy, là kỳ đó ông nội tôi đi đến là chỗ mà mẹ tôi, và mẹ tôi ở Hưng Yên. Dạ, thì lúc đó hình như là thấy bà mẹ tôi xong rồi ông cụ nói là con bé này xinh quá, thôi ta về kiếm người hỏi cho con trai. Thì chỉ biết ngày xưa mấy cụ mà mấy người lớn. Bà nội hay là ông nội. Dạ ông nội. Thì chỉ biết ngày xưa mà gọi là cha mẹ lập đâu con ở đấy, chứ còn thực ra cũng không có việc yêu đương giống như là cái thời của mình với sau này. Thì đó là tôi chỉ nghe thoáng thoáng vậy thôi chị. Vâng, thế như vậy là anh là con trai đầu lòng đấy phải không ạ? Mà ông bà cụ đặt tên Phạm Quang Tân như vậy có nghĩa gì không? Dạ đấy chị, tôi không biết tại sao bố tôi đặt tên là Phạm Quang Tân đó. Thưa anh có nhớ thì những câu chuyện của ông bà cụ, ông bà cụ thân sinh kể cho nghe trong quá khứ không ạ? Như là cái chuyện trong gia đình, những cái chuyện trong nhà kể với nhau, có cái gì làm ông anh nhớ nhất? Dạ thưa thì những cái chuyện thường thì chắc cũng không có gì để nhớ, chỉ có những cái chuyện mà gọi là đau thương, như ông nội tôi mà bị cải cách ruộng đất đoán chết á, thì có kể thì tôi còn nhớ những cái chuyện đó, còn những chuyện khác thì có lẽ nó không có được nhiều ấy cho mình đó, mình cũng không có nhiều. Nhưng mà cái mà tôi nhớ nhất là ông nội tôi bị cọc nó xử tử chết, và chính cái người mà con nuôi mà thân tín nhất đứng ra làm đó. Nhưng mà tôi nghĩ là khi mà tôi coi phim Chúng Tôi Muốn Sống á chị, thì mình thấy là cái đó là nhiều khi tuổi trọng là phải làm như vậy thôi, cái người đó nhiều khi không muốn nhưng cũng phải làm. Không biết bị bắt buộc. Coi như bắt buộc tại trong đứng ra tố cáo trong cái phim Chúng Tôi Muốn Sống. Tôi nghĩ cái phim đó rất là hay. Mà tôi nghĩ là tại sao thời Việt Nam Cộng Hòa mình lại không cái phim đó mà không phổ biến nhiều cho nhiều người biết được, mà lại không cái phim đó người miền Nam nhiều người không biết cái phim đó chứ. Thì cái Chúng Tôi Muốn Sống này nó cũng chỉ nó chỉ gọi là liên hệ tới một số những cái khoảng gần triệu người từ ngoài Bắc vô trong Nam, thì người ta để ý chuyện đó, chứ mà do đó tôi nghe bố mẹ nói là nhiều khi mình người Bắc mình vô Nam mình nói người Nam ta không có tin. Người ta cứ nói là tại sao mà Bắc mà chạy vô đấy làm chi. Chứ tôi còn nhớ là bây giờ chị nói kỷ niệm, tôi nhớ là hồi đó tôi Bắc Kỳ á, thì đi học cái chị ưa vị mấy miền Nam. họ cái chọc Bắc Kỳ con. Là cái đó thì ai
dân Bắc di cư 754 nào cũng đã trải qua. Từ hồi đó mình còn nhỏ và trẻ con thì thường thường hay chọc ghẹo nhau khi mà thấy nói cái giọng nó khác. Thế thì như vậy thì anh có nhớ gì về cái giai thoại di cư 54 không? Rồi chị lúc đó nhỏ quá, lúc đó mới có 2 tuổi chị, tại vì 54 vô Nam thì tôi sinh năm 2 thì 54 đã vô Nam, lúc mà mới 2 tuổi, 3 tuổi đâu biết gì. Thì có mấy anh chị em ngoài anh thì còn có những ai trong gia đình? Thì tại vì sinh tới 56 mới sinh cô thứ nhì đó. Dạ, do đó là cũng không có. Tại trong gia đình anh thì chắc cũng có những cái cuộc họp mặt thường xuyên, nhà đông con như vậy thì chắc là Dạ thưa chị thì thường thường thì những ngày giỗ đó chị là phải về đầy đủ hết. Đó là những cái buổi họp mặt thường xuyên, những ngày giỗ chính đó. Giỗ chính là loại giỗ gì ạ? Dạ thưa chị, giỗ chính là ngày giỗ chính của gia đình tôi, là ngày giỗ ông nội tôi. Đó là ngày giỗ chính, là tất cả là đều phải tụ tập hết để tưởng nhớ ông nội tôi. Còn những ngày giỗ phụ thì con có về được, không được thì có người về người không về, nhưng mà cái ngày giỗ chính là cái ngày đó. Thưa chị. Thế thường thì trong những cái buổi lễ giỗ như vậy đó thì mình làm những cái gì ạ? Dạ thưa chị, thì người Bắc mình thì gọi là miến gà, canh măng, rồi nấu canh bóng, rồi đó là đại khái là những cái món mà miền Bắc đó chị. Rồi đó nhưng mà trong những cái dịp như vậy, tại vì ông nội là người bị tố khổ đó, bị tố khổ trong cái đợt cải cách ruộng đất của cộng sản, thì có nhắc lại cái chuyện như ông mất như thế nào không? Dạ thì có tôi lớn thì tôi biết nhiều á chị, còn mấy em nhỏ thì thực ra nó không có biết nhiều. Quan tâm. Thì mình lớn thì mình biết những cái đau thương đó thì mình lại. Với thứ hai nữa là tại vì ở ngoài Bắc thì gia đình cũng khá giàu á chị. Do đó coi như là mình vô miền Nam là tay trắng, giống như mình qua Mỹ lập nghiệp. Thế như vậy thì cái hồi đó gia đình ra đi vào cái năm 1954 hay là 55, tại vì hồi đó sau Hiệp định Geneva thì mình có 300 ngày, là từ ngày 20 tháng 7 năm 1954. Theo lời bố mẹ kể thì là đi tàu há mồm á chị. Đi là tàu há mồm á, tức là bố tôi là khi mà, tại vì khi Việt Cộng nó đến đó thì là bố tôi phải coi như là bố với mẹ tôi là phải bỏ luôn, tức là không có mang được cái gì cả, và chạy khỏi cái khu mà gọi là khu kiểm soát của Việt Cộng đó. Là bắt đầu đi lên Hải Phòng, rồi bắt đầu mình là kiếm giấy tờ rồi đi vô miền Nam. Đó là giấy tờ mất hết. Vào năm 1954. 54, tức là đi sớm hơn là cái hạn định đấy phải không ạ? Không biết nên tôi không nhớ, nhưng mà tôi chỉ nhớ là đi tàu há mồm. Thế như vậy thì từ cái ngày sang Mỹ thì mình vẫn tiếp tục tổ chức những cái buổi họp mặt gia đình hay là? Dạ thưa chị, bên Mỹ này cũng vậy chị. Thực ra bên Mỹ này còn cúng còn nhiều hơn bên Việt Nam. Tại sao thế ạ? Đại khái là mình làm như vậy để con cháu nhớ tới ngày cúng ngày giỗ á chị. Đó là một cái cớ để tụ tập gia đình lại với nhau nữa. Để giữ lại cái truyền thống của cái văn hóa gia đình của mình đó, của người Việt Nam đó. Tại vì những ngày đó có lẽ có có cái lý do thì các cháu các con mới về tụ tập được. Đó là cũng như một cái để mình kêu con cháu về tụ tập với chị. Chứ còn bây giờ thường chị kêu thì nhiều khi bạn này bạn kia, nhưng mà cái ngày giỗ luôn thì là coi như cái cũng nên về. Đó là những cái tập tục mà tôi thấy là nhiều gia đình qua bên Mỹ này họ là làm như vậy. Thế khi mà mình họp mặt như vậy thì có gồm những ai, chẳng hạn như là anh nói là anh có tới 10 anh chị em thì 10 em. Thì như vậy thì họ có ở đây hết hay là họ ở rải rác hay là và có về tụ họp? Thưa ở đây thì tôi có ba anh em, còn gia đình tôi, bố mẹ tôi và mấy em gái thì ở bên Cali hết. Và tôi có một người em trai thì hiện còn kẹt lại Việt Nam. Cái cậu đó đúng ra là cậu đi vượt biên với tôi chị, nhưng mà tại vì khi cậu đi vượt biên cậu say sóng đó, về sau này cậu không dám đi vượt biên nữa, và từ đó thì cậu bị kẹt lại, còn gia đình tôi là qua hết bên này.
Dạ. Thế thì như vậy thì là cũng khi mà hội họp lễ giỗ như vậy thì là thì hàng năm thường thường á thì Dạ. tụi tôi phải bay qua bên California, gia đình họp mặt một lần. Dạ, tất cả như vậy gia thì đình họp mặt. ở bên Cali Dạ, và bên họp ở Cali nhà ai ạ? Dạ, nhà cái cô em thứ nhì của tôi ạ. Vâng. Dạ. Dạ. Thế trong cái dịp họp đó thì mình làm những cái gì, mình có cúng? Dạ thì cũng như bên này rồi. Tức là có bàn thờ tổ tiên, Dạ. có bàn thờ ông bà. Dạ thưa chị, lúc nào nhà tôi cũng có bàn thờ trong nhà hết. Dạ. Dạ, có lúc nào bàn thờ cũng có sẵn hết rồi. Dạ, không có chị mà. Và những cái buổi họp mặt như vậy thì tôi thấy có một cái đó là khi như buổi họp mặt gia đình tôi đông như vậy á, thì có những buổi dẫn nhau các cháu á, chị nhỏ đi cắm trại đó. Đi cắm trại đốt lửa trại ở trong mấy cái park đó chị. Thì tôi nhìn thấy các cháu sinh hoạt như vậy, tôi thấy đó là một cái điều mà làm cái tình thân mà trong gia đình nó gắn bó được với nhau. Tại vì khi đi cắm lửa trại vậy thì tôi thấy là các cháu nhỏ nhỏ chừng 7-8 tuổi, 90 tuổi ấy chị, thì ngồi quây quần với nhau, và đó là tôi nghĩ đó là những cái kỷ niệm thật là tốt, và nó làm cái tình thân với nhau. Bên Mỹ này thì chỉ thấy những gia đình nó xa mà. Rồi mà nó các em nhỏ, các cháu nhỏ không có cái cơ hội để nó thân thiện được với nhau nữa. Tại vì thực ra bên Mỹ này sống tất bật quá, mình lo đi làm kiếm cơm không, rồi nhiều khi mình khó gặp mặt nữa. Thì những buổi như vậy mà tôi thấy gia đình tôi tổ chức những buổi cắm trại á, thì thấy là cái điều đó rất là... Trong những buổi cắm trại như vậy thì các em có hát những bài Việt Nam hay trao đổi những cái gì liên hệ đến... Thì thường thì khi họp mặt như vậy thì tôi kêu các cháu hát bài Việt Nam. Dạ, bài đó thì cũng dễ đọc, thì các cháu cũng nhại theo thì ấy, và rồi các cháu cũng kể những chuyện nhạc khác. Nhưng trong khi mình người lớn có thể mình kể cho các cháu những chuyện cổ tích Việt Nam chẳng hạn, này kia, sự tích Chầu Cau rồi kia đó chị. Vâng, chứ còn những cái chuyện mà lịch sử thì sao ạ? Mình có thì kể cho các em... lịch sử thì nó có cái cháu còn 6-7 tuổi nhỏ quá, cái tiếng lúc đó thì tiếng Anh tiếng Việt mấy cháu nó cũng không có được ấy đó chị, thì nó cũng còn lẫn lộn hai bên đó. Thì những cái cháu lớn đó thì mình có, như tôi có 3 cháu đó, thì là 3 cháu này đều đi học tiếng Việt hết. Và nói tiếng Việt là rành rọt. Có cái cháu thứ 3 đó, thì cháu này gọi là khá giỏi tiếng Việt, tại vì cháu giúp tôi trong việc đánh bài làm báo ấy chị. Cháu đọc và cháu còn hiểu nữa, cháu còn nói là ông này viết chuyện này buồn quá. Bao nhiêu tuổi cháu, bao nhiêu tuổi? Lúc mà cháu đánh bài thì là cháu học dưới high school. Dạ, tới khi nó lên đại học rồi thì nó đâu có nhà đâu, thì cháu đi học rồi thì thôi. Chứ hồi học high school thì cháu cháu đánh bài, đánh rất là giỏi. Những bài mà tại vì chị biết cháu là cháu trai, cháu gái, cháu út, và cháu rất đặc biệt là sinh ở Mỹ mà lại giỏi tiếng Việt. Thế hả? Thế tốt quá nhỉ. Vâng. Thế như vậy thì anh có những cái trong gia đình có những cái gì và cái kỷ niệm gì của mang từ Việt Nam sang, như là album gia đình hoặc là tượng hay là gì đó liên hệ? Thì gia đình thực ra thì có được mang mấy con album cũ gia đình mang từ miền Nam. Nhưng mà chị nhớ là khi mà cộng vô miền Nam Việt Nam á, thì tất cả một số hình ảnh cũ của mình là phải đốt hết chị. Và mới đầu á, thì những cái hình ảnh mà tôi học bên Mỹ về, hay là những cái hình người xưa mặc đồ lính á, mới đầu mình còn chưa ấy, mình sợ mình giấu trên nóc nhà, nhưng mà sau này làm dữ quá đốt luôn. Tại vì nó chỉ cần một cái thì là nó kết tội gì. Do đó là cái đó là mình làm phải nói chế độ cộng sản nó tàn bạo, nó không. Thực ra nếu mà mình đọc những cuốn sách á về chế độ cộng sản như tại Đầm Đùn chẳng hạn á, mà khi chị sống rồi á, nó còn dã man. Đêm ngủ mà chị nghe gõ cửa là lúc đó là chị là thấy sợ. Thì mình có giữ được anh có giữ được những cái hình ảnh gì, như là bất kể những cái hình ảnh cũ gia đình với lại cái thời mà đi lính này kia là đốt hết? Dạ, thế gì đốt hết. Tại vì mình không dám. Mới đầu mình cũng cố nhưng mà tại vì sau này chế độ làm dữ quá chị, mình. Nhưng mà riêng về những cái hình ảnh chẳng hạn như là liên hệ đến lịch sử hoặc là ngoài những cái chuyện, những cái hình ảnh gia đình cái thời đi lính của anh, thì anh còn giữ được cái gì khác không? Những cái gì gọi là kỷ niệm truyền thống hoặc là
những cái loại sách ghi chép chuyện gia đình gia phả hay là gì có? Dạ thưa chị, mấy đó thì Không hình có. thì đó thực gia đình tôi chụp cũng không có nhiều á chị. Dạ. Còn mấy cái sách về gia phả thì thực ra cũng không có. Dạ, cái đó thì không có, mình cũng không có. Dạ. Như hồi nãy anh kể chuyện về cái thời gian mà anh đi lính, đi sang Mỹ học xong rồi về đến nhà thì không có dịp để mà tham chiến, là bởi vì lúc bây giờ là cũng xăng nhớt cho máy bay này kia cũng thiếu thốn này, kể ra anh không có dịp tham dự vào trong những cái cuộc chiến như vậy. Thế trong chiến tranh như vậy, thế thì cái chiến tranh Việt Nam đã ảnh hưởng đến anh ngoài những cái chuyện mà gọi là không có gì xảy ra cả trong cái binh nghiệp của anh đó, thì chiến tranh Việt Nam ngoài ra có ảnh hưởng như thế nào đối với anh và gia đình? Dạ thưa chị, chiến tranh Việt Nam mình theo tôi nghĩ là một cuộc nội chiến giữa hai miền Nam Bắc, và nó làm cho biết bao nhiêu gia đình tan nát, nhất là những người từ vì chế độ cộng sản thì mình đã phải di cư từ miền Bắc vô Nam, tức là mình đã bỏ một phần bỏ quê hương một phần của mình ngoài đó mà vô. Đối với những người ở miền Bắc, sau đó vô tới miền Nam thì mới lập nghiệp trong một thời gian ngắn thì chiến tranh lại tới và mình lại phải bỏ quê hương đi lần nữa. Thì đó là tôi nghĩ cái chiến tranh Việt Nam người Việt Nam mình làm nước Việt Nam mình quả là bất hạnh vì việc nội chiến quá dài, và bây giờ mà cái bất hạnh nhất là chúng ta là người Việt, chúng ta sinh ở nước Việt mà chúng ta không được sống trên đất Việt, mà chúng ta phải là những thuyền nhân tị nạn đi sống lưu vong tại xứ người. Đó là cái mà tôi nghĩ chiến tranh Việt Nam nó ảnh hưởng tới hầu hết những người Việt Nam chúng ta, và nhất là những người Việt Nam tại hải ngoại, tức là trốn chế độ cộng sản, mà chúng ta dù muốn sống ở Việt Nam nhưng mà chúng ta không có đất để chúng ta sống. Đó. Dạ. Thế riêng về gia đình anh cũng như là cá nhân anh ấy, thì chiến tranh ảnh hưởng như thế nào, xin anh cho biết một cách chi tiết hơn. Thực ra thì nếu mà thời bình thì cuộc gia đình có thế nó khác, mình sẽ học hành cao hơn, rồi cuộc sống nó sẽ khác hơn, và mình sẽ ở chạy trên đất nước Việt Nam. Vì chiến tranh này thì chị thấy như là chiến tranh thì coi như là mình phải đi lính để bảo vệ miền Nam, và do đó là vấn đề học hành này coi như mình bị cắt đoạn, như là mình không tiếp tục cái vấn đề vào kiến thức, mình không có thể lên cao học như ý muốn của mình. Tại vì người Việt mình thường chỉ thấy là vấn đề giáo dục đó, thì chậm về vấn đề học vấn. Thì do đó là theo tôi thì vấn đề vì chiến tranh Việt Nam, do đó là cái vấn đề làm cho cái vấn đề là tôi nghĩ là hầu hết những người Việt Nam đều có cái trí tự học, và vấn đề về giáo dục á thì họ muốn có trí học cao hơn, nhưng mà tại vì hoàn cảnh đó là làm cho những cái chiến tranh nó làm cho nhiều khi mình muốn làm những cái gì mà mình không làm được. Đó là cái hậu quả của chiến tranh. Ngoài những cái hậu quả về tang thương gia đình, có người bị chết hoặc là cái kia, thì còn những vấn đề Vâng, xã thế hội. trong gia đình nhà anh, họ hàng bà con có ai bị chết trong chiến tranh không ạ? Gia đình đó thì cũng có một người anh đi lính Hồng Chiến và chết tại trận Mỹ Chánh. Anh họ phải Dạ, không? anh họ Vâng. chị. Dạ. Dạ, thế ông cụ có phải ở trong quân đội không? Có Dạ, phải dạ. làm gì đấy? Dạ, thế chị, ông cụ tôi đây vì làm tiểu thương đó, cũng không ở trong quân đội. Dạ, không ở trong quân đội. Dạ. Vâng. Thế anh có dịp nào tiếp xúc với lại người Mỹ, chứ là lính Mỹ không ạ? Trong cái thời gian mà ở Việt Nam trước 75? Trước 75 thì mình cũng đâu có thời dịp tiếp xúc với người Mỹ chị. Dạ, tại vì mình cũng đi học rồi mình đi lính rồi, chỉ có qua đây thì mình tiếp xúc với một số người mình ở mấy thành phố của Mỹ. Nhưng mà tôi có dịp tiếp xúc với Mỹ là khi mà tôi từ trại tị nạn đó. Thì bên trại tị nạn thì tôi có làm cho phòng tị nạn Hoa Kỳ. Thì hồi đó thì có quen được một số mà trong thời chiến tranh thì không có. Chiến tranh dạ không có. Tại mình đâu có dịp tiếp xúc với họ. Anh nghĩ gì về cái chính sách của người Mỹ trong thời chiến và sau thời chiến ở Việt Nam? Anh có nghĩ rằng là người Mỹ giúp Việt Nam Cộng Hòa như vậy là đúng, hay là nên giúp cách khác, hay là
đại khái nghĩa là cái chính sách của họ đối với Việt Nam mình, đối với mình trong thời chiến, trong Việt Nam Cộng Hòa trong thời chiến. Thưa chị, theo tôi thì chính sách của Mỹ ở miền Nam thì mình biết là chính sách của Mỹ bên này, mình qua Mỹ mình ở rồi thì biết cái người Mỹ họ là chính sách của họ là về quyền lợi của đất nước Hoa Kỳ. Và cái cuộc chiến Việt Nam mình thì tôi nghĩ là khi mà họ bắt đầu mà bắt tay được với Trung Cộng rồi thì coi như là chính sách họ đã đổi đi, và Việt Nam mình tôi nghĩ là tới đó là xong. Đó là tôi nghĩ là cái chính sách của Mỹ là như vậy. Yeah. Đó là tức là bây giờ, tức là đại khái mình nói là bây giờ người Mỹ họ làm cái gì cũng vì quyền lợi của đất nước của họ. Thì mình là một nước thiểu số thì do đó là mình phải chấp nhận những cái gì mà nước mình gánh chịu. Do đó nhiều khi những người trong quốc gia của mình cũng không thể định đoạt được cái quốc gia mình mà khi mà bị các cường quốc họ quyết định. Thế về sau chiến tranh Việt Nam bây giờ thì cái chính sách của người Mỹ như vậy thì theo anh thấy như thế nào đối với Việt Nam? Sau này thì chị biết anh Trọng Kim không? Tờ báo ngày nay đó. Dạ. Thì tôi thấy cũng quen, cũng khá thân với anh Trọng Kim. Thì khi anh Trọng Kim anh làm báo thì lúc thời mà chị nhớ có một ông đại sứ, có cô vợ người Úc. Thì ông kia tôi quên mất tên rồi, ông là phó đại sứ ở Việt Nam. Thì là hồi đó mỗi lần ông đi về bên Mỹ này á, thì ông gặp một số nhóm báo chí. Thì khi anh Trọng Kim thì anh ấy có gọi là có quen biết với ông á. Thì là khi ông về thì ông kiếm một số báo chí để ông mới họp nói về cái policy của người Mỹ ở Việt Nam. Thì theo tôi được biết thì bây giờ cái policy của người Mỹ Việt Nam á, thì là họ gọi là bây giờ họ lại muốn trở lại Việt Nam. Và cái bằng chứng là bây giờ vấn đề nhất là vấn đề du học sinh là họ sẽ ưu tiên hàng đầu. Thì bây giờ coi như là người Việt Nam qua Mỹ là coi như là ưu tiên hàng đầu của Mỹ đối với thế giới. Chị thấy qua Mỹ rất là nhiều. Chị thấy hồi Việt Nam Cộng Hòa mình không ai qua được, rất là khó. Chị đi du học rất là khó, nhưng mà bây giờ chị thấy không, chân thường cũng qua được, học từ high school đến tới đại học. Và kỳ đó là nếu tôi không lầm thì ông ấy nói là chính phủ thì còn deal với các trường đại học nữa để khuyến khích cho Việt Nam qua đi học. Thay vì thí dụ như bây giờ 10.000 đồng một người, bây giờ có thể giảm thành 5.000, tức là qua thành 2 người. Họ ưu tiên tới như vậy. Và bên Mỹ họ lúc đó là vẫn có con USET ở bên Mỹ ở Việt Nam nữa, và họ viện trợ cũng khá nhiều. Đó là cái tôi nghĩ là policy của người bây giờ họ muốn trở lại Việt Nam và dùng Việt Nam để chống lại người Tàu. Bây giờ trở lại xin hỏi ông một số câu hỏi về cái kinh nghiệm di dân đó. Thì trước khi nói vấn đề di dân thì xin hỏi ông là cái năm 1970, cái ngày 30 tháng 4 năm 1975 thì lúc bây giờ ông đang ở đâu ạ? Và thì vậy ngày đó thì tôi nhớ rõ lắm. Cái ngày đó ngày thì tôi nhớ rõ lắm. Tại vì như tôi nói chị là tôi về nước cuối năm 1974. Thì năm tới mấy tháng cuối cùng á, thì là đầu tiên là tôi phải ra Nha Trang học cái tôi gọi nó chỉ là điều chỉnh sĩ quan á. Thì ngày 31 tháng 4 là ngày mà Nha Trang bỏ, thì là coi như là Nha Trang bỏ ngỏ, mà thực ra là Nha Trang lúc đó chưa có Việt Cộng nào vô cả. Thì coi Nha Trang bỏ ngỏ thì là tất là coi như Nha Trang bỏ ngày 31 tháng 4 thì tụi tôi về Sài Gòn. Và khi tôi về Sài Gòn có thể là tiếp tục như vậy, và tôi ở Tân Sơn Nhất. Thì chị nói là những ngày đó là tôi ở ngay cái chỗ mà nó gọi là trường kỹ thuật mà ngay cái mắt vi ấy chị, tức là cái kế gần cứ DAO đó, cái đâu đây mà Air Việt Nam đây. Thì ngày lúc mà gần ngày bấm nước thì thấy là những xe bus đó chở người ta đi vô để lúc đi ban đêm là máy bay Mỹ đến chở đi đó. Thì tụi tôi nhìn thấy mà coi như là mình nghĩ chắc là xong rồi, tại vì có được. Thì bây giờ nói trở lại cái ngày đó thì ngày 28 tháng 4 thì buổi sáng hôm đó tụi tôi cũng đi học. Thì lúc có ông sếp tụi tôi làm sĩ quan, ông nói thôi cho tụi mày đi ra ngoài chơi. Thì khi ra ngoài chơi thì chị nhớ chiều ngày 28 tháng 4 thì lúc đó là có 3 chiếc A-17 nó thả bom. Thì lúc đó tôi đang đứng ở đường Nguyễn Văn Thuật,
thì có tôi với ông bạn tôi thì mặc đồ bay, tại vì lúc đó cũng là lính đó chị. Thì có một ông phi công lái ngang, ông kêu tụi bay đứng nó làm gì, vô cái trường đi, nó thả bom rồi phải không. Thì tôi với ông bạn nó nghĩ bụng thôi bây giờ tối vô cũng được, mai vô cũng được, thôi thì ngày mai vô. Thì ngày mai ngày 29, thì ngày 29 thì tôi với ông bạn vô mặc đồ bay, thì vô ngay cái cổng Phi Long đó chị, cổng ngay chỗ ấy đó, thì họ đâu cho vô, cái cảnh lúc có cho vô, nhưng mà thực ra là đêm 28 họ đi hết rồi chị, đêm 28 coi như đêm đó họ đi hết này. Thì em chín nó vô không được, rồi tôi lại đi vòng qua vô không được, xong rồi sáng vô không được, xong rồi tụi tôi ghé cái Phở Quyền, thì nhớ Phở Quyền ở ngay cái Thư Phú Nhuận đó, có Phở Quyền mà đông đông nổi tiếng á. Thì vô đó thấy toàn là pilot không, có ông thì mặc đồ bay, có ông thì đeo helmet, có ông đeo súng, có người để đi vô đi bay mà quân cảnh không cho vô. Thì vô không được. Thì anh có biết tại sao không được vô phi trường không? Tại vì lúc có lệnh nó không cho vô gì, không cho vô là tức là không vô không ra. Dạ, không vô không ra, tức là không ai vô được, không ai ra được. Do đó mấy ông kia ông đưa gì đây quân cảnh nhất định họ không cho vô, họ không cho vô, không cho ra. Thì khi xong cái này tôi lại vòng qua, chị nhớ là bên Fashion Gold đó, chỗ mà cửa Fashion Gold mà bên đường cổng số 10 chạy xuống á, nó có cái đường vô trường sinh của quân đội á, chị nhớ trên đường quân đội không? Thì nó có cái cổng, nó là tại tụi tôi học bên trong cái mắc vi đó, trong có cái mắc vi tụi tôi ở cái bãi rác đó vô. Nhưng mà lúc đó thì quân cảnh họ không cho vô. Thì lúc đó chị chỉ thấy chiều ngày 29 là chị thấy trực thăng của Trung chiến Mỹ từ hạm đội bay vô rồi, chị nhớ không? Chiều ngày 29 hạm đội bắt đầu là bay vô rồi, thì trên trời có, tôi nhớ chỉ có mấy chiếc phản lực để nó cover đó, còn bắt đầu là trực thăng Trung chiến nó vô họ di tản. Thì tới ngày 3 thì tôi vừa hôm được, tôi lại về nhà bác rồi, đường Nguyễn Văn Thuật. Thì sáng 30 lại chạy lên trên nhất nữa, chạy nhất thì lúc đó là con nó cũng không cho vô nữa, không cho vô. Không, cái tôi nghe không vô, cái tôi chạy về ngay cái góc đường Hiền Vương với đường Duy Tân, phải không, ngay cái corner đó, gần chỗ phở gà đó, gần chỗ khu phở gà đó. Thì tôi với bạn tôi đang đứng, thấy mấy cái xe nhà dù không, chứ không, họ chở mấy cái xe con bạc đó, họ chạy để họ đậu ngay cái xăng Exxon, tôi nhớ có cái xăng Exxon này phải. Họ thấy tôi cái trời, tụi hay đứng đây làm chi, thì cậu nó muốn bứt cái ngay từ bề hiền rồi, tại vì họ nó thám ấy chị, họ tự thủ mà nhà dù này là họ tự vào đó thì nó đánh, nó tràn từ đó vô rồi, tức là nó đi từ ngã bề hiền nó đi vô. Thì là tôi với ông bạn tôi sẽ bắt đầu thấy vậy, xong cái bắt đầu tôi bây giờ mấy bộ bây giờ không phi trường đi không được rồi, bây giờ thôi mình đi tàu. Thì tôi mới chạy được. Hồi đó anh đã có gia đình chưa? Lúc đó chưa chị. Dạ. Tôi lấy vợ năm 76. Dạ. Thì lúc đó xong cái tôi tôi với bạn tôi đi đường tàu, bây giờ chạy xuống bến Bạch Đằng. Thì chị thấy là khi chạy bến Bạch Đằng á, thì là mình, chị nhớ đường Hai Bà Trưng cái gì, đường Hai đang chạy thẳng xuống bến Bạch Đằng, đang chạy người chừng đúng 10 mấy ông Minh tuyên bố đầu hàng. Là tụi tôi nói bây giờ sao về, mà lúc đó lại pháo nữa, thì lúc đó giờ tụi tôi không mấy tụi tôi lại chở người nhà không đi tàu. Nhưng mà nếu lúc đó mà tôi đi xuống bến Bạch Đằng thì có lẽ cũng đi được, nhưng mà nhiều vì cái số của mình muốn đi lắm mà mày không được. Tại vì lúc đó tụi tôi mới đi Mỹ về đó, thì tụi tôi còn cái tờ ITO đó chị, nó gọi là International Travel Order đó, tại du học Mỹ này thì nó có cái tờ đó, mình để mình đi đường đó, rồi bằng bay kia, rồi tụi tôi chuẩn bị đi. Lúc đó tôi muốn đi lắm mà mình đi không được, cái rồi cũng kẹp lại. Như sao bây giờ thì cái số mình ở lại. Dạ. Thế rồi những cái ngày sau đó thì sao ạ? Dạ, thế chị là cái đó thì chị nhớ là những ngày sau đó thì đối với việc cộng thì nhớ là chị nhớ là nó có chia thành phần một cần hạ sĩ quan và sĩ quan. Thì hạ sĩ quan thì bây giờ mình phải nói là việc cộng này nó mưu mô ghê, tức là nó kêu hạ sĩ quan thì học 3 ngày, tức là từ chuẩn úy trở xuống, tại vì chuẩn úy là hạ sĩ quan. Việc cộng nó việc cộng nó đối với cộng chuẩn úy là hạ sĩ quan. Mình hồi xưa mình cũng vậy, nhưng mà tại vì nhiều khi hồi đó mình đi học mình không để ý, chị biết không, hồi xưa mình học mình không để ý vấn đề chuẩn úy, mình cứ nghĩ là đi Thủ Đức, chị nhớ không, đi Thủ Đức ra là chuẩn úy, đúng không? Rồi sau chị mới đánh trận, chị lên trung úy, lên thiếu úy. Nhưng mà thằng việc cộng nó lại chuẩn úy, nó lại xếp là hạ sĩ quan. Và tụi tôi lúc đó là vẫn là sinh viên sĩ quan, thì sinh viên sĩ quan là coi như là hạ sĩ quan.
thì coi như nó bắt cho đi 3 ngày ra, giống như là nó là ở xã đó, ngồi mình viết tờ tự kiểm này kia, giống như là mình viết cái lý lịch mình này kia đó chị, rồi thì mình viết tới 3 ngày xong rồi nó cho về. Nhưng mà cái chính của nó là không phải là cái 3 ngày của mấy hạ sĩ quan này là cái để nó nhử thôi, cái chính là mấy ông sĩ quan đó. Thì sau đó xong sĩ quan hạ sĩ quan đi về hết rồi thì nó bây giờ ông sĩ quan đi học 10 ngày. Thế như vậy là anh nằm ở trong cái thành phần hạ sĩ quan. Tại vì chị biết không, nó là mình, nó coi như mình là hạ sĩ quan, là vì từ chuẩn úy trở xuống gọi là sinh viên sĩ quan là hạ sĩ quan, tại vì chưa trường nữa đó, thì nó gọi là hạ sĩ quan thì học 3 ngày. Nhưng mà cái chính của cái trọng là nó 3 người kia cái lính á, thì nó để thôi, nhưng mà thực ra theo tôi á là nó dùng cái đó để nó nhử với ông mấy sĩ quan của mình. Chị biết là sau đó cho biên 10 ngày thì mấy ông sĩ quan ấy rõ ràng đi học cho đi có 3 ngày về, thì bây giờ 10 ngày chị biết không, có nhiều người còn dám đi học về sớm nữa, cái đó là thực tế chỉ mấy người ở lại. Nhưng mà đâu biết đâu, vô là tóm đi hết. Thì tóm đi hết. Rồi tôi cũng kể chị còn vui nữa là hồi đó thì nó lúc mà ở Nguyễn Minh Chiếu đó thì cái bên không quân đó nó còn bắt đi trình diện đó, bởi vì cộng sẽ danh từ là đăng ký đó. Thì ở đó thì mình cũng là pilot thì mình đi vô, mình vô chị nó vui lắm, mấy ông không quân nó nói chứ ê, mày nói bây giờ mày nói đừng nói bay A7 nha, mày bay vận tải. Nhưng mà thực ra cũng về sau thì cũng nhiều cái chuyện chị biết không đó. Bây giờ tôi nói chuyện vấn đề chuẩn úy đó thì tôi có mấy người bạn á, thì tại vì nếu mà tôi học quốc ngoại á thì tôi về tôi là thiếu úy, tại vì đủ 24 tháng. Nhưng mà mới học quốc nội ấy, thì nó gọi là giám làm công vụ, tại mình không có học đủ anh văn đấy chị, thì họ ra trường là chuẩn úy, nhưng mà họ đi bay á là thiếu úy. Chị thấy pilot đâu là đeo chuẩn úy đâu, chị thấy pilot đâu toàn làm thiếu úy không à. Thì ông bạn tôi đó thì giấy thì chuẩn úy, nhưng mà khi đi ra trong nhỏ thư ký của cái cộng á thì nó thấy chuẩn úy thiếu úy nhỏ nó cũng để thôi, nó để sĩ quan thế ngoài đi về làng xã đeo thiếu úy, chị biết không. Nó tôi thấy anh thiếu úy hơi ghi thiếu úy thì ông bạn nói thì thiếu úy chuẩn úy giống nhau đâu đi đâu, anh ở đâu thiếu úy đi học đi bắt đi tù. Đi bắt đi tù 3 năm. Mà còn thấy mà vui nữa, còn cái chuyện này tôi kể nghe cũng vui lắm. Tức là cái nhóm tụi tôi về là khoảng 300 pilot từ F5 A7 trực thăng. Thì khi mà mất xong rồi tụi tôi cũng nhóm tập lại với nhau á, thì bây giờ nói là B khai làm sao thì mình nhóm nói thôi bây giờ đó mày khai thiếu úy cho mình đi bay. Còn nào khai sĩ quan thì ông kia bay, kêu tôi bây giờ thì mấy anh tôi có bạn ông khai thiếu úy, ông y chang tôi khai thiếu úy chứ nó cho đi tù mấy năm. Mà ông thực sự là chuẩn gì? Không, ông ấy tôi xin sĩ quan đấy chị. Ông xin sĩ quan cho tôi, tại vì lúc đó thì không biết làm sao, tại vì thực ra nếu mà giống như tôi nói cái gì trước là tôi đến ngành rồi nó về là đi bay, chị biết không, là đi bay thì thiếu úy rồi biết không. Nhưng mà bây giờ lúc có nhiều người ngây thơ nó bây giờ lúc cộng mới vô mình cũng không biết. Rồi mấy ông kia nói miền Nam nó nói thôi giờ thiếu úy cho đi bay, còn mày thiếu úy quan không cho đi bay, cho đi bay 3 năm. Nhưng mà cái đó một đời mình không biết được chị, như cái gọi là trái mất người. Những người đó là bây giờ đó, lại đi tù lại được đi HO. Còn những người mình những bạn bè tôi xin sĩ quan giống như tôi khai biệt kẹp Việt Nam đâu đi được. Thế ạ? Dạ. Cái số đông không anh? Đông. Dạ tôi cái nhóm pilot của tôi thực ra đi không được nhiều chị. Dạ tại vì tôi ở đó về sinh viên sĩ quan, cái là khóa sinh á, mình đâu có phương tiện để đi đâu, thì coi như là đi tự túc thôi, ai đi được đi toàn là đa số vận viên không à. Chứ còn đi cái đợt đó thì phải nói là di tản đợt đó thì toàn cấp lớn đi nhiều mới còn cỡ thì tôi chỉ biết là khóa sinh thì mình là khóa sinh quen thì đâu có làm như vậy là cái ngày 30 tháng 4 75 là ông bị kẹt lại. Dạ kẹt lại. Dạ. Thế anh trong cái lúc kẹt lại đó thì anh sinh sống ra làm sao? Thì chị tại vì chị biết là nó so việc cộng thì coi như là mình nó gọi là mình Nguyễn Mỹ nó không có nó xài nữa, thì mình cứ đi làm nghề tự do như là buôn bán chợ trời, làm để sống thôi. Thì mình cái gọi là tức là nó không cho hội nhập vô cái xã hội của nó, tức là nó để mình lang thang nước sách mình làm gì làm. Thì cái đó là cái đó là nếu mà trường hợp mà như tôi ở lại á thì con cái tôi sẽ không nào đi học đại học nữa. Tại vì nó chỉ cho tới học trung học là hết, nó không cho lên, tại vì mình thuộc thành phần rồi, nó gọi là thành phần chế độ cũ, thì do đó là nó có cái gọi là chuyện nhau cộng nó là học tài thi lý lịch là vậy đó. Cái tài mình là nó không xài tới, tại vì nó chỉ cái lý lịch của nó là quan trọng, nó chỉ dùng cái người của nó thôi, và nó có nhiều cái chính sách của nó
nó ấy lắm. Cái đó là coi như là người miền Nam mình coi như là nó phải bần cùng hóa mình hết. Vâng. Thế như vậy thì anh ở lại thì là con cả trong gia đình thì có phải quan tâm lo lắng cho bố mẹ các em? Dạ thì lúc đó thì nó thiệt thì lúc đó là bây giờ người nào cũng lúc khi mà cộng vô rồi là người nào cũng phải cũng làm ăn thì kiếm này làm kia, làm là đủ mọi nghề, tức là những nghề mà mình nói là những nghề mà trong xã hội ngày xưa mình làm những nghề gọi là lao động chân tay đó chị. Dạ, tại vì mình không có được làm những cái gì của nói những cái gì của bên chính quyền, đó là họ không xài tới người của mình rồi. Thì khi nói tới lý lịch, tại vì họ cái gì bất cứ gì họ đều tới dùng cái lý lịch hết. Chị nộp lý lịch vô là kể như là chị không làm được cái gì hết. Đây chị có chị đi làm những lặt vặt, những nghề buôn bán hay là bán chợ hay là làm này làm kia, hay là ở nhà đi làm may theo hay là đi làm này kia đó chị. Hầu hết người nào cũng vậy hết. Dạ, không, chứ không phải gì hết. Tức là đều phải coi như là nó không có chấp nhận được cái chế độ hành chính của họ. Tức là mình là người bên phía bên kia rồi, và cái là họ bần cùng hóa mình, họ không cho mình. Thế cái động lực nào thúc đẩy ông bỏ ở Việt Nam ra đi, và khi nào thì ông anh quyết định ra đi và đi như thế nào ạ? Thưa chị, cái động lực mình quyết định khi mà cộng 975 là trước đó là khi nghe cộng sản vào miền Nam là tôi đã bỏ đi rồi, nhưng mà chị nói trên trước là đi không được với chị. Thì lúc nào trong đầu tôi cũng nghĩ là cũng phải kiếm đường đi hết, tại vì mình không thể sống với chế độ cộng sản được, tại vì nó cái nợ nó quá dã man. Và chị cũng là nếu mà bị mình nói thì có vẻ nó ấy quá, nhưng mà tức là những người đó chị có nghe câu chuyện là cái cột đèn nó vút đi, nó cũng đi được. Và chị có tưởng tượng là cái chuyến mà tôi đi đó, chị tưởng tượng như vậy mà tôi còn đi nè, tức là cái ke tôi có 8 thước à, bề ngang có 2 thước à, mười mấy người, mà ngoài kia đang bão và tôi đi đó chị. Tức là mình nghĩ là sao mình chết vào biển mà mình đi, nhưng mà hay anh kỳ đó tôi sao mà tôi đi ra biển xong mà đi về được chị. Chị thấy là cho cứ như là mình thà mình đi, chị biết là 100% á, chị chết 99% của mình sẽ sống, mình cũng đi à. Tại vì cái cuộc sống nó mình gọi là nó đầy đọa mình quá, nó khủng bố tinh thần mình quá, chị biết không? Tức là mình nhất định là mình phải đi, tại vì coi như nó đẩy mình vô cái đường cùng rồi mình, tại vì chị không thể nào mà cuộc sống gì hòa hợp được nó đấy. Cái con cháu gì là cũng trở thành như vậy luôn. Tại vì nếu bây giờ tôi đi là một phần nữa là cũng vì vấn đề con cái nữa, về tương lai của các cháu nữa. Tại vì các con cháu ở lại thì cũng là khu ly giống tụi tôi thôi. Thì dạ. Nhưng mà hồi ấy thì ông vẫn chưa lập gia đình, anh vẫn chưa lập gia đình. Thì năm 76 tôi lập gia đình. Thế ạ? Dạ. Vâng, tức là lập gia đình trước khi đi đấy bảo ạ. Dạ, lập gia đình đi năm tôi đi năm 80 chị. Dạ. Dạ. Vâng. Thế anh ra đi bằng cách nào, xoay sở như thế nào đi? Thì hồi đó chị biết là tại vì hồi đó cái lúc mà ở lại đó thì có hai cái lính có giá nhất đó, là lính hải quân. Tại vì hải quân đi vượt biên thì người ta nghe nó cái mắt chứ còn hải quân đó, thì thường thường là ta mời cho mấy người đi, tức là đi để giống như là làm phon cái vậy, làm boy á, chỉ đường đi qua vượt biên bên kia. Thì tụi tôi lính không quân thì tụi tôi cũng biết xài cái la bàn đó chị. Thì đại khái thì nó cũng giống kia thôi, mình biển thì họ đi biển họ có cái điểm thì mình chứ chờ có điểm thì biên nó cũng na ná nhau, nhưng mà bây giờ gọi là mình gọi là tức là người ta thích có mình ở trong có mình. Dạ, tôi đi thì nhờ vậy không mà chị. Dạ, nó giống như là mình cho mình đi để mình biết đường, giống như là mình cũng biết đường định hướng đại khái là như vậy. Dạ. Như vậy thì anh phải mấy lần thì mới đi lọt ạ? Thực ra mà nói thì tôi đi tới 8 lần là chị, là tới 8 mới lọt. Nhưng mà có 4 lần mà tôi nói là tôi còn nhớ nhất. Đó là một lần tôi đi ra biển, như tôi nói với chị là bị bão đó mà đi đó. Thì phải công nhận bão của nó kinh khủng thật, mình không tưởng tượng nổi. Thì khi đó đi về lần đó thì một lần nữa, thứ nhì nữa là tôi đi ở ngoài Vũng Tàu, ở bãi trước Vũng Tàu đó, chắc chị biết Vũng Tàu, bãi trước Vũng Tàu. Dạ. Thì kỳ đó thì tôi bị bắt và tại vì lúc đó là thì biết là tôi khi mà ra Vũng Tàu á, thì là cũng có người gọi là tôi đi theo kiểu đó, như tôi nói với chị đó, ta làm cho mình đi đó, mình họ dẫn thêm một người của bạn của họ. Thì khi mà bị bắt như vậy á, thì cái chuyến đó bị bắt là rất là nhất, tại vì tôi ngay bãi trước thì tàu là tàu Phan Thiết nó vô, từ Phan Thiết họ vô chứ không phải tàu đó, thì họ vô họ đón. Thì nếu mà
cái trong khi đó có cái người đưa dầu đó, tức là chị nhớ Việt Nam mà bởi vì phải có người đưa dầu thì ghe nó đi, thì cái người đưa dầu này họ gửi một đứa con nhỏ xíu à, lúc đó cái nhỏ xíu đó chừng 5 tuổi ấy chị, nhưng mà chị biết là chị thấy tại sao mà người ta phải đi, cái người đó con người ta 5 tuổi người ta cũng đành đứt ruột cho con ta đi để đi vượt biên để cuộc sống khá hơn, thì cái cô gửi cái đứa con đi, cái ông chủ tàu á, ông cắt cớ sao ông lại không cho đi, ông không cho đi chị biết không, cái cụ tức quá, cụ báo công an, chị biết tàu thì tôi ra tới ngoài khơi rồi, lúc đó tôi ra ngoài khơi, tôi với 2 ông sĩ quan bộ binh dân Hố Nai, 3 thằng khoái quá ra tới biển, mà chỉ biết ra biển là cái nước thoát thôi, nên ví dụ bây giờ mình anh em ra cái như anh em mà đi bên sông mới được chút xíu kia đùng chết, ngồi công an điệp theo, tại vì tàu nó mạnh lắm chị biết không, tàu nó lẹ lắm, tàu biên phòng mà tụi nó chỉ biết nó vô tụi tôi nó còn mặc đuôi, nó bắt nó vô nó còn chửi chị, nó chửi nó xin lỗi gì thề á, chúng mày là mất ngủ thì tôi nhớ tàu nó vô nó bắt hết vô, thì trong tàu có một cô gái, là cái cô đó là cái người bạn tôi giới thiệu là tôi đi với cô đó, thì tại vì tôi đi đường á, thì là cái người tàu sẽ cho cái cô đó đi với tôi, thì là tôi đi đó là cái ông bạn nó gửi đi, thì con cô đó khoảng 18, 19 gì đó, chị biết không? Có mình cô gái à, tôi nói sao, tôi xin lỗi chị, nó chỉ thề thôi, mày có Mỹ mày làm gì, mày có Mỹ đúng là đủ thứ chị biết không, người ta cũng cái giờ xíu mà rồi xong rồi nó bắt nó nhốt ở nếu Vũng Tàu chị biết nhau người đi giếng nước không? Người đi giếng nước cái trại Chiêu Hồi xưa đó, dạ nhốt trong đó thì nhốt biệt giam, nó biệt giam hết trong đó, thì lúc đó tôi vô tôi khai, thì tôi nói 2 bạn kia đâu là khi mà cái tàu mà bị cộng nó rượt theo á, tôi nói du khách giấy tờ đi, nó bắt được là chết, nhưng mà 2 ông kia chị biết không, ông mới sợ làm sao á, ông mới đi tù về, cái ông mới vô ông khai, chị biết không, khi lên mà tức là bắt vô tù đi, nó lên khai từng người khai, bị cộng nó gọi là chấp pháp á, nó chấp pháp, bị cộng là chấp pháp, còn biết 2 cái khai sĩ quan á, chị biết không, về đâu về được, khiêng về, chị biết tôi lấy cái bắt cắt của quân cảnh ngày xưa đó, nó quýnh vào đây nè, nó quýnh mấy cái khớp xương này chị, đây nó quýnh, quýnh lại đánh ai? Đánh 2 cái người sĩ quan đó đó. Tại vì cộng khi nó bắt được cái tàu á, bắt nè, nó gọi là ban tổ chức, tài công, chủ ghe, 3 người đó là nặng nhất, còn mấy người như thường á, khách á, là nó phạt. Thế trường hợp của anh làm sao mình thoát? Tôi nói chị nghe là tại vì tôi đi là nhưng mà chỉ có ông chủ ghe biết tôi là người dẫn đường thôi. Nhưng mà tôi qua với, tại vì mình có kinh nghiệm rồi đó, chị biết tôi mặc đồ giống như là mặc cái áo lính, chị biết áo lính bộ binh ngày xưa gì phải không, rách vá chạm có đục à, nó vá tùm lum hết, rồi tôi phải ra bãi trước, tôi ở đó, tại vì ở tuần lễ nào thì tôi ở đó là tôi lang thang đó, thì giống như mình đi phải không đó, tới phiên khi tôi lên cái nòng nó hỏi chứ, nó chỉ cô Nách, chị biết cô Nách cái gì phải không? Xin không? Mày biết cái kia không? Tôi kêu dạ tôi biết cái đó là gì, đâu biết đâu. Nó nói mày khai gian đó, mày sẽ vô đó đó. Kêu tôi biết gì, cái nó kêu nó hỏi chứ tại sao mày đi vượt biên? Tôi nói chứ tôi thì cán bộ tôi cũng chẳng biết vượt biên là gì, tôi đâu có biết gì, tôi đi vươn cá chui em thấy còn áo tôi là người nè, mà tôi nghe người ta nói, tôi đêm tôi ngủ tôi nghe tao nói đi tây, tôi bắt chước tôi leo lên cho tôi biết, tôi thì tôi chẳng biết đi tây là đi đâu. Nhưng mà làm sao mà cái giọng mình nói làm cho cái vẻ quê mùa chất phác để cho người ta tin ạ? Trời, thì biết là tại lúc đó cái vùng đó nó đi vượt biên nhiều lắm, mà cái tụi công an nó chỉ bắt để lấy tiền thôi, vì nó chỉ có 3 cái nhóm kia là 3 cái người đầu não là nó khảo tiền được, còn nếu thấy những người giống như tôi nó kêu mày đi uống cá thì nó nghĩ thằng này là nghèo hạt thế, bà chị biết không, đâu ke này thì nó đâu có ý làm chi, thì sao nó hỏi chưa mày có đến không, kêu hỏi chú mình dịch. Xong số tôi phải nói thêm chị không, nó cho đi về mà nó thật ra mà hồi đó nó mà giam tôi thêm lâu xíu là tôi bị hư cái chân này, tại vì biết trong cái biệt giam của đó nó có cái cửa nhỏ xíu à, cái cửa nó như cái phòng đây nó có cửa vậy thôi là bao nhiêu người ngồi trong hết, tức là trong đó là chỉ có mặc xà lọn thôi, tầm nó nóng quá bên, tức là không có con dẹp con nào sống nổi cái hơi người ra không chết á,
Còn cái người nào mà vô cùng là ngồi kế cái chỗ restroom, không có restroom, nó có cái, chị nhớ Việt Nam có thùng xách tay mà 20 lít không, chỗ đó là mình tất cả tiểu tiện nằm chỗ đó hết, tức là người nào vô sau phải nằm kế cái đó vậy thôi. Thì nó gọi là biệt giam, tức là biệt giam mình chờ nằm trong phòng đó chờ chấp pháp đến cung hết rồi đó, rồi bắt đầu nó quyết định là thả không thả. Chị biết nó nhốt cho 2 tuần, xong hôm đó nó đọc tên lên đi ra ngoài có tên tôi chết rồi, chắc mình khai Sài Gòn rồi, thôi chắc cho về Chí Hòa. Ai ngờ tôi chỉ biết đi ra để lệnh tha. Lệnh tha nó còn cho tiền đấy chị, nó cho như tôi nhớ là nó cho 12 đồng mấy sen gì đó, tôi nhớ, tôi còn nhớ. Mà như vậy thì chỉ có mình anh đi vượt biên thôi hả? Chứ còn bà chị trời thì lúc đó bà xã thôi, tại vì mình đi cái đó là mình đi đúng là người ta cho mình đi thì mình đi thôi chị biết không, mình đâu đi ăn. Dạ có gì là bây giờ ở lại cũng chết mà, bây giờ đi người hai người đấy thôi, bây giờ sao bây giờ lại đi, tại vì cái người kia người ta giới thiệu thì bây giờ người của người ta một người thì tôi đi thì người thì là người ta đâu, mình đâu cho đi được. Bà ấy đồng ý để dạ chứ không phải giao bây giờ, tại vì giờ ở lại cũng chết mà, bây giờ mình kiếm đường đi thôi chứ còn chấp nhận thôi chị, tại vì ở lại cũng chẳng làm được cái gì hết, cũng không có biết gì hết. Thì nó vừa tha tôi ra ngoài bến xe, tôi đến bến xe sợ ra bắt lại lên xe ôm chạy một mạch bước lên Sài Gòn. Còn một lần nữa là tôi đi vượt biên xuống Rạch Giá. Chị đâu có biết Rạch Giá hả? Biết ạ. Yeah. Rạch Giá thì cái đó là đúng là cái kinh nghiệm mà mình không có đi biển. Thì ghét của tôi là lên tàu ngon lành đi ra cửa biển, mà đi ra cái rạch sỏi đó chị, cái vùng Xẻo Rô đó, mình không có dân đó là không có nghề, tại vì chị biết không, cái trăng sáng á là tàu ngoài biển không có cá, tàu của Việt Cộng quốc doanh nó đi vô, mình đứt đầu, nó có cái cửa mình đứt đầu mình đâu, mình vô mình đi ra đụng nó đi không được thì lại bẻ trở về rồi. Còn chuyến cuối cùng thì tôi đi ở Thốt Nốt, nhưng mà chứa người thì nó chứa ở chợ Cần Thơ. Thì lúc đó tôi mới biết là bến Ninh Kiều nó làm sao chứ. Ngày xưa mình cứ đọc thấy là Cần Thơ có bến Ninh Kiều, xe như nước, người nhìn như nêm chẳng hạn đó, mình nghĩ bụng chắc là bến Ninh Kiều, chắc thành phố Cần Thơ chắc đẹp lắm. Trời, lúc không biết hồi xưa chị đi đến bến Ninh Kiều không, chứ lúc tôi đến cái hàng nổi đó thì sau này nó đổi là nhà hàng ăn uống. Thì mình lúc đó thì như đó chị, lúc nào tôi mặc đồ rách rưới đi ngang thì mình vô ăn, thì đối với Cộng có con cái á, chị mà nhìn chị mà thê thảm tình nào là nó không để ý chị nữa. Chị mà nó thấy chị mà hơn nó đó là nó để ý chị. Giống như là bây giờ mày là thằng bình cùng rồi, mày còn thua tao rồi thôi cái gì nữa. Thế còn mà chẳng hạn như chị đi xin giấy tờ đó mà chị mặc đồ làng quạng là nó để chị. Nhưng mà chị mặc đồ mà rách rưới đồ kia da không, thiểu não này kia, giống như là ở kia nó lấy tờ làm lẹ, nó giống như là cái kiểu nó cái cùng đinh rồi nó lại ra không lại bình cùng ngoài, thằng này có cái gì đâu mà mình kiếm chút cháo với nó nữa đâu, thì thấy nó vậy thôi. Thì tôi đến hàng uống thấy trời, nhà hàng ăn uống thì lúc đó thì cũng thì nhỏ có người vô mà nước đó chị, cái sông đó trời đen ngò mà được ngầu. Thì sau này tôi hỏi mấy người Cần Thơ thì họ nói hồi xưa đâu vậy. Sau này thì sau đó thì bên đấy là mới là năm 1900 mấy phải không ạ? 80 chị. 80 thì tôi ra thì chuyến đó là tôi đi được. Chuyến đó đi thì ở Cần Thơ nhưng mà đổ ở Thốt Nốt. Ở Thốt Nốt thì đi từ Thốt Nốt đi ra ngoài cửa, đi qua Bắc Đối Thuận rồi đi tới ngoài cửa. Thì tôi kể chị vui đi ra ngoài cửa vượt biên chuyến đó cũng thì ra một lúc đi ra ngoài chiều tối thì mưa thầm tã này. Mà tại vì tôi là coi như là chính, tại vì mình có đi biển mà bị bão về đó, do đó cũng giới thiệu tôi cũng đi cái kiểu đó không à. Thì mình cũng đâu có rành cái gì đâu, thì mình lái hồi sao tự nhiên thấy nước ở sau nó nằm nghiêng chị biết không, hóa ra trời mưa lớn quá mình cái đường chạy lên bờ chạy lên cái bờ này đúng không. Thì lúc đó kêu trời ơi, kêu xuống đi, tại vì tàu thì 40 mấy người, 12 tức mấy đó, thì kêu không ai chịu xuống hết, có mấy người đàn ông mà thì nó đâu có đẩy ra được. Tôi mới lên chí từ nay xuống hết nghe công an nó ra bắt hết bây giờ. Chị nghe tới công an không chị biết không, bao nhiêu người từ già trẻ đến bé gái trai chạy xuống hết, thì nhận hết là cái tàu nó nổi lên đây. Nổi lên là thì bắt đầu đẩy ra khỏi cái chỗ đó, bắt đầu thì đi thì
đi được, đêm có trời mưa cũng nhờ vậy mà tôi nghĩ cũng may mắn đi được. Thì phải nói là Kia như vậy thì cái chuyến tàu đó đi bao lâu thì đến đâu ạ? Chuyến đó thì chuyến nó đi 5 ngày chị. Dạ 5 ngày thì chuyến nó đi thì bị cướp mà như là 3-4 lần gì đó. Cứ 3-4 lần thì Cướp nó làm cái gì? Bây giờ cái đêm tàu đó tụi tôi đi kể nghe, khi mà tụi tôi đi tới khoảng 2 đêm rồi đó, thì đêm đó tụi đang ngủ thì ông bạn tôi nói thân ơi dậy đi, tới bờ biển này, mình nghĩ bụng mình chấm phoi là bây giờ phải 3-4 ngày mới tới Mã Lai chứ bây giờ xong mới có 2 ngày mấy à, chị biết không? Tại vì khi mà tôi mới dậy tôi ra coi thì thấy đó phim trước có đèn không à, thì ban đêm biển đen thui à, chỉ thấy đèn thì nghĩ là thành phố gì, nhưng mà mình đâu có biết đó là đèn tàu Thái Lan nó giăng câu, chị biết không? Giăng câu nó giăng đèn đó, nó giăng đèn dài á. Lúc đó tôi nghĩ là bây giờ đó, tôi nhớ là cái cọc đáy ở Vũng Tàu, chị Vũng Tàu có mấy cọc đáy ngoài đó không? Rồi mấy cọc đáy kia nó bây giờ mà mình đêm mình vô mà tụi cọc đáy mình chết. Thôi bây giờ mình cứ đi dọc theo cái đèn đi sáng á, tại mình nghĩ đó là thành phố, mình đâu có biết đó là cái đèn giăng đâu, tại mình có đi biển bây giờ mình đâu có đi ra ngoài biển khơi mình biết. Hóa chỉ biết gần tới sáng sớm toàn là tàu Thái Lan không. Nó thấy xong rồi sáng nó thấy nó thấy mình rồi, thấy bắt đầu nó vô nó cướp. Cái chuyến đầu tiên á, tàu lớn lắm, nó là 4 chiếc, nó dàn hàng ngang giống như đánh trận vậy đó, nó dàn hàng ngang nó gặp xong 4 chiếc, 4 thằng nó đi. Thì khi nó chạy tới cái tàu tôi xong cái á, là 3 chiếc nó chỉ nè cầm chiếc cái chạy vô thì chiếc tàu đó thì bây giờ mình nói là những cái tàu đó trên cái đầu của nó đó nó có những bó hoa. Thì sau này tôi mới biết đó là những cái tàu nào mà trên có bó hoa đó là người chủ là người tàu, mà người chủ là người tàu, người ta không cho mấy thủy thủ hắm là mà gái. Thì cái chuyến đó họ qua xong cái là họ lục phát, họ lấy đồ lấy đạc, tức là họ có kỹ thuật lắm chị, họ không có xét túi, tức là họ chỉ xét mấy cái bộ áo nè, rồi gái á bắt qua hết tàu họ, xong chị biết lột hết quần áo ra đứng nhảy. Đó là cái cách nó xét, tức là nó xét chuyên nghiệp lắm, rồi nó lặn xuống tàu nó mò rồi nó làm đủ thứ, tức là giống như là mấy cái chỗ này là nó xét thôi chứ còn nó không có túi táo này không đụng tới vậy, rồi nó bắt há miệng này kia, tức là nó tụi xét nó chuyên nghiệp á chị biết không? Tức là nó cấp chuyên nghiệp, giống như cấp nhiều người nó kinh nghiệm mà nó biết là người ta giấu ở đâu rồi nó đi nó lục. Thì cái đầu nó bắt cũng khoảng mấy tiếng đồng hồ á, xong nó thả đi. Thì trước đó nó không làm gì, nó chỉ cướp đồ đạc thôi. Thì tụi tôi lại lang thang đi nữa thì gặp cái chiếc thứ nhì thì người ta đến rồi nó xin đồ ăn, nó cho đồ ăn, rồi nó cho cá cho đồ á, nó lại xin vàng rồi tôi. Thì có người nào có ít tiền đó chị thì cho nó sao. Chiếc thứ ba là nhóm thì nó bắt thì nó biết, thì trong ghe tôi cũng có mười mấy cô á. Mười mấy cô thì vì lá miết nó mới hết được khoảng chừng không bao lâu, chừng khoảng mấy tiếng đồng hồ à, thì thấy có một cái tàu lớn đằng xa á chị, thì nó bỏ nó đi. Rồi xong rồi đến cái tàu thứ tư thì tụi tôi chạy một thời thì tôi gặp cái tàu đó, thì cái ông đó cũng người tàu nữa, thì cái ông mới kéo cái tàu tụi tôi, ông cho hết lên cái tàu của ông là người tàu, thì ông cho hết xong chỉ biết là ông cho mấy cái cô đi tắm hết. Tụi tôi thôi chết rồi, này chắc là nó lại là giống thằng kia rồi, mà này nó văn minh hơn nó cho này kia. Thì tôi mới nói là, nhưng mà cái ông đó thì sau khi đám được sẽ ông cho ăn uống đàng hoàng xong thì lúc đó tụi tôi cũng biết tiếng Anh, rồi cũng nói thì nó họ tiếng Anh thì mình cũng nói qua nói lại này kia, mình cũng phải nói là Thái Lan good people này kia đại khái vậy đó. Xong cái trong chuyến đó thì ông bạn tôi, ông ấy cô vợ cô đó giống người Lai lắm, ông mới xin cái cô đó là con nuôi. Trời ơi, bạn tôi với vợ nó khóc quá trời luôn. Nhưng mà về sau cuối cùng cái để ông đó là ông này không ông tha. Bao nhiêu tuổi mà xin làm con nuôi? Cô đó nay cũng khoảng 10, lúc có 14-15 tuổi chị. Mà nó giống Lai lắm, tóc vàng tóc dài mà vàng giống Lai lắm. Thì mình, nhưng mà nếu mà ông bắt thì cũng chịu thôi chị biết không, mình đâu làm gì đâu. Xong ông mới kéo vô,
ông kéo vô bờ thì lúc đó chỉ biết luật của bên Thái Lan Mã Lai á, là nó không cho tàu kéo người vượt biên vô trong, dẫn đường vô trong đất liền. Thì ông ấy dẫn được tôi tới một cái chỗ đó, thì ông chỉ đây nè, bên này là tôi đó, bên này là Thái Lan, bên này là Mã Lai, mày muốn chạy Mã Lai mình chạy vô đây, mày muốn vô Thái Lan mà chạy qua đây, đây là cái sông, cái ranh giới đó. Tụi tôi là đến ngày đó thì là ông ấy để tôi tha, thì tôi bắt đầu chạy vô. Thì tôi chạy vô, tôi nghĩ bụng bây giờ mà Thái Lan nó ấy quá, thôi mình vô Mã Lai. Thì tụi tôi chạy vô Mã Lai. Thì vô Mã Lai thì xong họ làm gặp người dân ở đó, xong họ kêu mấy cái lính của cái đó, họ là mấy người giống là lính, gọi là test phạt đó chị, giống họ giống như mấy người bị kích của mình vậy đó. Thì là họ đưa tôi đến đảo, rồi đến đảo Bi Đông. Yeah. Thế như vậy thì anh sống ở trong trại tị nạn bao lâu à? Đó tôi lên hồi tháng 10 năm 1980. Thì lúc đó trên đảo thì có những cái công việc lặt vặt đó, thì mình cũng biết Anh ngữ đó chị. Thì mình cũng vô cái gọi là cái trung tâm sinh ngữ, mình giúp cho mấy người Việt Nam đó. Thì gọi là trong sương buồn chột làm vua. Thì mình cũng ấy rồi sau đó là mà cái thời điểm đó nó rất là khó, là tại vì hồi đó là chị biết là tôi đã là lính rồi và du học ở Mỹ rồi, mà có cậu em trai nó vượt biên trước á, nó ở bên Mỹ rồi. Nhưng mà tại vì tôi có gia đình á, tôi là 3B là lính, nhưng mà tại vì tôi có gia đình nó thành 1A. Mà 1A mà đó là đến thời của ông Carter. Mà ông Carter đó là ông không có care về lính, ông chỉ quan tâm vấn đề ưu tiên cho người gia đình thôi. Do đó là họ nói bây giờ họ không cho tôi vô Mỹ nữa. Họ nói bây giờ anh muốn đi Mỹ á, thì bây giờ phải qua hai nước là Úc và Canada, nó đóng một cái rỉ sách thì tôi mới cho anh qua Mỹ. Nhưng mà cái thời điểm đó mà nếu mà người bên Thái Lan thì không, họ đi Mỹ rất là dễ, mà họ đi Úc rất là khó. Mà trong khi bên tôi á, là bên Mỹ rất là khó, mà đi Úc rất là dễ. Cái tàu tôi đi Úc gần hết. Thì trong khi đó tôi muốn 3B muốn được phải có hai cái mộc xù, hai mộc rỉ sách của phái đoàn Úc và phái đoàn Canada. Mà nếu bây giờ tôi qua bên kia thì có thể họ sẽ nhận tôi liền, tại vì mình cũng biết tiếng Anh này kia, chị biết không? Thì lúc có hên quá, nó có bên phòng tị nạn họ mở một cái chương trình, nó gọi là chương trình orientation. Tức là cái chương trình này của cái phòng tị nạn Hoa Kỳ, tức là nó tức là những người đi nạn Hoa Kỳ trước khi đến nước Mỹ á, thì phải học cái chương trình nó 2 tuần, tức là về đời sống người Hoa Kỳ, tức là học về địa lý, sử ký, rồi về những cái cuộc sống hàng ngày như là insurance, rồi xe cộ này kia đó. Thì tôi mới apply vô cái chương trình này. Thì họ trả lương cho mình là mình phải làm cho họ 6 tháng, cái công tác là 6 tháng, và một tháng được 60 đồng, 60 đô. Thì họ cứ một tháng họ đưa tôi 30 đô, còn 30 đô họ giữ tới khi mà định cư á, thì họ đưa lại số tiền hết để mình may quần áo đi định cư. Dạ, thì khi đó thì tôi qua bên Kuala Lumpur ở, chứ tôi không ở bên này nữa, tại vì cái trường nó nằm bên kia. Tức là những người nào mà khi ở bên trại thì nạn xong rồi đó, là được đi Mỹ đó, là xong Mỹ nhận rồi đó, là bắt đầu qua bên kia là chờ thủ tục giấy tờ máy bay này kia, rồi học hành này kia, rồi chút xíu rồi là đi Mỹ. Thì đó là tôi ở bên trại đó. Thế khi mà khi mà anh được hỏi nộp đơn đi xin đi Mỹ đó, thì họ hỏi những cái câu hỏi như thế nào? Tại vì tại vì khi tôi vô cái chương trình đó thì tôi nghĩ là cái record tôi bên Mỹ vẫn còn. Nhưng mà khi vô cái phòng tuyên thệ đó, tức là phòng 4 đó, thì cái người đó ông hỏi tôi là bây giờ anh nói anh là pilot, và bây giờ anh làm cho tôi một cái auto rotation của trực thăng đó làm sao? Tại vì như cái họ tưởng họ muốn test mình á, chị biết không? Thì tôi nói là cái phương pháp làm ra làm sao, thì ông kêu ok, đúng rồi, ông kêu tao cũng là pilot trực thăng ngày xưa đây. Thì là coi như mình cứ là mình nó thiệt rồi, chị biết không? Thì là thôi vậy thôi. Tức là họ hỏi mình để xem mình có nói thật không? Dạ, nói thật không? Có phải là và những cái câu hỏi khác? Họ có hỏi nhiều hỏi cắt cớm vậy. Tôi nghe nhiều hỏi cắt cớm giống như là nhiều khi chị là lính, họ hỏi chứ đôi giày bốt số mày có bao nhiêu cái lỗ. Tôi nghe người ta hỏi nhiều khi giống cái vô đó, mà nhiều khi nó hỏi những cái mà mình không biết. Nhưng mà có một cái tôi để ý là cái phái đoàn phỏng vấn của họ đó, lúc nào họ có một cuốn sách nhỏ nhỏ. Và khi mình nói gì xong tôi thấy họ mở cuốn sách ra học coi. Thì cái đó là mình thấy là mình không biết cuốn sách cái gì, nhưng mà đại khái là như vậy. Thế anh có bị bắt buộc phải qua mấy cuộc kiểm nghiệm sức khỏe không? Thưa chị, tất cả người nào cũng đều qua sức khỏe hết chị. Dạ, tại vì bên đó là chị phải đi qua sức khỏe hết.
Những người có vấn đề thì sao? Vấn đề thì nó delay lại chị. Dạ, delay lại tới khi nào mình clear rồi thì họ mới cho qua. Chứ những cái cuộc thử nghiệm đó nó như thế nào anh còn nhớ? Thường thường thì đa số là chính là cái chụp hình phổi chị. Cái chụp hình phổi. Tất cả là tôi thấy là đều cái chụp hình phổi là quan trọng nhất. Cho thấy là anh thua không biết là tại vì họ nhận xét người Á Đông mình, người Việt Nam mình sao mà cái thấy người nào cái hồ sơ mà bây giờ tôi vẫn còn mang đây là cái hình toàn là nó về chụp hình phổi, nó clear rồi chụp phổi là thường là đi hết. Cái cảm nghĩ đầu tiên và những kinh nghiệm của những ngày đầu của anh khi đến đất Mỹ như thế nào ạ? Thì lúc đó nói thiệt chị là Việt Nam mình nó bị cộng là sống năm nó khổ quá rồi, do đó bây giờ mình qua Mỹ rồi thì mình nó có khổ nữa nhưng mà mình được tự do đó thì mình vẫn sướng hơn. Nhưng mà tôi có cái kỷ niệm là khi mà tôi mới qua thì tại vì chỉ mới qua mình đâu có đi làm được gì đâu, mình đâu có xe có cộ đâu, thì cứ quen mấy người Mỹ đó thì họ nhờ tôi đi sơn nhà. Thì mình mới qua Việt Nam mình chỉ biết handyman cái gì cũng làm hết, thì chỉ biết cái nhà lầu Mỹ nó lớn lắm. Thì bà hỏi chứ mày sơn nhà này bao nhiêu tiền, kêu nhìn tôi với cậu em trai cậu em vợ, nghĩa vụ hai anh em mình chắc làm này và đi thách ra cái chị, mình sơn là chắc phải 2 ngày thôi, mỗi người 50 ngày lấy 200. Tôi thấy bà chứ 200, cái bà nói really cái yes ma'am. Cái bà hỏi chứ how many coat, mình ở đó mình đâu có sơn trước chị biết không, cái bà nói 2 coat, ok 2 coat, tôi sơn 2 lần đó chị, 1 coat là 1 lần, 2 coat 2 lần đó. Có đúng 2 ngày không hay là hơn? Dạ thì chị mình thì mới qua mình lập nhập lực thì cũng 2 cũng xong chị biết không, nhưng cái đó thì cái đó là mình hớ, nhưng mà có một cái cũng vui nữa là cái là một bà Mỹ khác, cái tôi đến làm vườn cho bà đó, cái bà có 2 mấy mét cỏ nó cũ chị biết không, cái tôi nói tao cũng biết có sửa mét cỏ đó, mày muốn sửa nó sửa cho, cái bà nói mày sửa bao nhiêu, thì mình đâu biết cái mét cỏ, chỉ biết lúc cỏ lúc đó tôi mới chỉ có 60 à, mà mình mới qua Mỹ mình thấy mét cỏ mình nghĩ chắc này chắc mất. Mày với bọn tôi 2 cái này mày sửa tao sửa cho mày chạy á 70 đồng 2 cái. Cái mình nói rằng mình lúc đó thấy bà hơi ngập ngừng rồi chị biết không, nhưng mà nghĩ bụng bạn của người Mỹ là thấy mình mới qua rồi muốn giúp mình đó, thì cái thôi mày sửa đi biết không, thì mình sửa chạy, nhưng sau này tôi đi chạy trời cái máy này quá có 20-30 cái. Đó cái kỷ niệm tôi qua Mỹ vui. Thế nơi đầu tiên của anh sinh sống ở Mỹ là nơi nào đấy ạ? Và anh đã làm những cái nghề gì để sống? Tôi chị tiên là tôi ở thành phố Houston chị. Tới Houston đầu tiên là tại vì cậu em tôi là ở Houston. Dạ cậu làm sponsor, tại vì mấy người định cư đó là phải có người sponsor và cái người giống như người bảo trợ chị, và người đó đâu thì mình đến đó. Là khi đó thì tôi mới đầu thì tôi đến Houston. Thì tôi ở được chừng 3-4 tuần gì đó. Thì tôi lại có một bạn ở trên Willaphone đó, thì họ nói thôi lên đây công an việc làm dễ dàng kiếm lắm. Thì tôi lại đi lên đi xe bus lên trển. Thì đi bus lên trển ở được vài tháng rồi lại có người bạn khác lại nói thôi bây giờ về đây đi làm tiệm thì convenience store chị, làm đó thì có tiền lắm, nó hơi nguy hiểm nhưng mà có tiền. Thì tụi tôi mới về nhưng mà tụi tôi mới làm được nhưng mà tôi nghĩ chừng đang training manager đó, khoảng chừng tôi nghĩ chừng chưa tới 1,5-2 tháng rồi đó thì bị cướp, mà cướp đúng ngày sáng ngày Noel. Thế ạ? Dạ. Anh có thể nói thêm về cái kinh nghiệm đó không? Cái kinh nghiệm đó là tại vì khi mình training manager tức là mình phải làm hết mọi công việc của người manager đó, thì tụi tôi phải đo xăng rồi ghi report tất cả đó, thì một cái xăng nó bị cái cây đo xăng bị trục trặc, là chỉ biết là khi mà người supervisor họ vô họ lấy tiền á là mình phải khóa cửa lại, và cái người làm đó thì mở cái safety box ra để đếm tiền giao cho người ta. Thì tôi nói cái ông supervisor là bây giờ cái kim xăng cái xăng này ta đo xăng nó không sao á, bây giờ không đúng thôi, bây giờ mình ra đo thì ông kêu thôi mình ra đo. Thì khi mà ông đi ra đo là cũng phải khóa cửa lại chị, tại vì tiền trong bà xã tôi đang mở ra để đếm để giao. Chứ là hồi lúc đó là chị đã sang với anh rồi. Dạ, 2 người đi chung nhau. Vâng. Dạ. Vâng. Tại vì tôi bên đảo tôi đi trước nhưng mà tại sao, nhưng mà 2 người lại gặp nhau bên đảo và đi cùng chung với nhau luôn. Mình quên mất cái chi tiết đó. Dạ, đi qua chung với nhau luôn.
Thì khi đó thì coi như cướp chắc nó cũng canh cái ông này, tại vì xe tiền đó chị, ông là nó ấy đó. Thì đó khi tôi ông vừa đo xong cái á, thì là tôi ông vừa vô cửa mở chìa khóa để vô, thì là nó chạy từ hai bên đó. Tại vì cái đó là một cái spin nó nhỏ nhỏ, cái trip center đó, nó đứng hai đầu nút làm sao biết, mình đâu biết đâu. Thì mình vừa ấy cửa vô cái là nó chạy tới một cái tôi thấy súng sau nó chĩa vô cổ nè, cái kêu mu. Thì tôi thì là nó đẩy vô trong luôn, thì thứ có bà xã tôi đang đếm tiền để giao á, thì là hộp tiền nó đang mở ra, xong cái là nó vô, cái là nó đẩy cái người supervise vô cái phòng rất room, xong hai chồng tôi nó kêu mình vô cooler, nhốt hai chồng vô cooler. Sau bên kia thì mình biết làm gì, nó tra khảo miệng sao tôi thấy ông kia khóc hu gì đấy. Người Mỹ ạ. Người Mỹ, ông supervise người Mỹ. Thì sau đó thì nó cướp xong nó đi, thì bà xã nói thôi mình đã bao công phu qua Mỹ mà bây giờ mà mình chết đây thì uổng quá, thôi quit job. Rồi thì kéo nhau về Houston. Tôi quit job rồi, không có đó là tôi làm ở Hilton đó. Thế. Dạ tại vì Hilton làm training manager đó, rồi Hilton thì sau đó là cũng đi làm tôi làm thì mới qua Mỹ đâu việc làm đâu, đi làm clean up trong một cái bệnh viện đó chị, làm mấy năm bệnh viện đó. Thì rồi sau đó rồi bà xã tôi đi làm rồi tôi có tiền mở mua một cái tiệm giặt đó, tiệm giặt bên laundry đó, laundry mà ấy đó. Thì bên Texas này thì nó gọi, nó không gọi laundry, nó gọi là washteria. Nó có dùng cái từ khác chút bên các tiểu bang khác. Thì tới giờ này thì tôi vẫn phân cái tiệm đó, thì tiệm nó xong rồi tụi tôi là để dành tiền này mua thêm tiệm khác khá hơn thì thì Thưa thế như vậy thì theo anh đó, thì cái điều khó khăn nhất để bắt đầu cuộc sống mới ở bên đây là cái gì? Tôi nghĩ là vấn đề sinh ngữ. Mặc dù là anh đã từng du học ở bên đây. Tại vì thực ra tiếng Anh của mình là mình học high school, mà cái accent của mình đó chị, đó là nó nhiều khi mình nói nó cũng đâu có giống như người Mỹ đâu, như mấy trẻ em nó nói đâu. Cho đó mình vẫn còn accent của mình ngày xưa đó. Với Việt Nam mình ngày xưa là mình học tiếng Anh nữa, bên này nó gọi là American language, nó hơi khác. Chứ dù tôi qua Mỹ tôi có học rồi chăng nữa, nhưng mà thực ra nhiều khi mình nói nó nhiều khi nó không quá, chị biết không? Tại cái là vậy. Thì đó là trường hợp tôi là khá rồi đó, nhưng mà còn những người mà không biết thì nó còn kẹt hơn nữa. Thưa anh, ai đã giúp anh chị mua ngôi nhà đầu tiên ở trên đất Mỹ ạ? Và làm thế nào để mình cover? Thì hồi đó thì tôi làm để dành tiền rồi mình cũng mua được căn nhà. Thì căn nó mua, lúc có căn nó mua nhà Hilton này rẻ lắm, có 46.000. Cũng 1.600 mấy chục square feet chị. Nhà đây nó rẻ, vừa rẻ, nhà Hilton là vừa rẻ vừa đẹp á. So với chỗ khác thì nhà đây là phải là quá rẻ. Thì mua cái nấu có 5.980, như năm 87, mua được căn nhà đầu tiên. Rồi vẫn ở căn nhà đó hay là thưa chị, tôi căn nhà đó sau này vì để con cái học hành đó, rồi tôi lại đến một chỗ khác thì cũng gần đó thôi chị. Còn căn đó thì để cho mướn, và cái người muốn tới giờ này họ vẫn muốn gần 20 năm họ vẫn mướn cái nhà đó. Thế tức là ông anh vẫn là chủ cái căn nhà đó. Tại vì cái bà mình cho mướn rẻ quá thì bà ở hoài giống như rồi sau đó lại tụi tôi lại mua thêm một căn nhà khác nữa. Thưa thế theo anh ấy, thì cái điều gì giống và khác nếu so sánh giữa quê hương Việt Nam cũ và quê hương bên đây và cộng đồng mới tại đất Mỹ? Cái sự giống nhau và khác nhau nó như thế nào? Tôi nghĩ cái giống nhau thì tôi nghĩ là chỗ nào mình cũng phải đi làm ăn hết. Và mà chị nói là cái ở quê hương là quê hương là giờ Việt Nam Cộng Hòa hay là thời Việt Cộng? Thì tất nhiên là thời cái trước 75. Trước 75 Thì tôi nghĩ là cái giống nhau là thời trước 75 là tự do dân chủ, thì mình đi làm thì giống như bên Mỹ này là mình cũng tự do, mình muốn làm gì mình làm. Còn sau 75 thì nó lại khác đi. Tức là mình không có được những cái gì như mình muốn, coi như là họ nói là độc lập tự do mà thực ra là người dân không có nào tự do cả. Đó là cái đó. Cái sự khác biệt bên Việt Nam và cái cộng đồng bên đây Mỹ. Thưa
anh có cái câu chuyện nào từ hồi nãy thì anh kể về cái một vài cái như là cái chuyện mà bị bắn, bị cướp, là một cái kỷ niệm mà đáng sợ. Còn ngoài ra thì anh có cái chuyện gì vui về cái kinh nghiệm vui mà anh gặp được ở trên khi mà sang bên Mỹ không ạ? Về phương diện phong tục với văn hóa. Với phong tục vui là vì mình khi mà chị biết trước khi rời Việt Nam vượt biên đó, Dạ. thì nói thật với chị là tôi ưa đi ăn phở lắm. Thì mình nghĩ chắc qua Mỹ này chắc không có phở mà ăn mắm mà anh qua Mỹ hồi đó năm 1981 à? Lúc đó thì còn ít lắm chị. Dạ. Thì nhưng mà khi vào đây rồi, nhất là sau này thì mình rất là vui, tại vì cái cộng đồng lớn mạnh đó, và họ những ngày Tết đó, họ chức rất là vui. Truyền thống cũng có Tết Trung Thu bên này cho coi như là không biết chỗ khác làm sao, chứ mà tiểu bang Texas này, Houston này đó, thì tôi nghĩ là bây giờ ở Việt Nam có gì thì bên này là cũng đều có như vậy hết. Và ngày Tết ngày hội còn sợ còn rất là vui hơn nữa, tại vì có những cái nhà những buổi Tết buổi lễ này kia đó chị, rồi cộng đồng tổ chức, rồi cũng có bánh mứt, cũng gọi là ngày Tết cũng có cái âm hưởng của ngày Tết là vẫn mình gần tự giống như Việt Nam, nó chỉ có khác một cái đó là cái người kế bên của mình là không phải là người Việt Nam thôi, là người bản xứ thôi, chứ còn hầu hết những cái phong tục là vẫn giữ, tức là những cái ngày lễ ngày kia, múa lân này kia đó chị, là vẫn còn. Rồi tức là đêm giao thừa mình vẫn đi chùa rồi xong mình về nhà sông đất sông nhà, tụi tôi vẫn giữ phong tục như vậy. Dạ, vẫn y như Việt Nam, tức là y hệt như Việt Nam, không khác thế nào. Dạ. Hồi xưa thì lúc đó không coi, bây giờ thì nó vui lắm. Nhưng mà những cái lúc đầu đấy mình có gặp cái sự ngỡ ngàng nào về cái phương diện mà phong tục của mình, tập quán của mình so với lại của bên Mỹ không ạ? Thì thực ra cái điều khôi hài, cái điều là mình tức cười nhớ hoài đấy. Thực ra tại vì tôi cũng đi Mỹ rồi, tôi cũng biết sơ chị biết không, cái đó mình cũng không có bị ngỡ ngàng, không hình ngạc nhiên nhiều. Dạ. Thưa anh đã trở thành công dân Mỹ hồi nào đấy ạ? Thực ra tôi không như là tôi nghĩ là sau khi tôi định cư tại Mỹ được khoảng 6-7 năm thì tôi định tôi gia nhập quốc tịch Hoa Kỳ. Thì khi mà anh tuyên thệ, anh có cảm tưởng làm sao? Thưa chị, nếu mà mình là người Việt Nam mà mình sống trên mặt đất Việt Nam mà mình không được sống, mình phải đi lành lưu vong nơi đất khách á, thì phải nói điều rất là buồn. Do đó, nhưng mà bây giờ khi mà nước Hoa Kỳ là nước đệ tam quốc gia, họ đã nhận mình và họ đã cu mang cho mình, thì tôi nghĩ là do đó là tụi tôi cũng giống như những người Việt khác là đều với em quốc tịch Hoa Kỳ và coi đây là một quốc gia thứ hai của mình. Dù vậy nhưng mà chúng tôi vẫn giữ tên tuổi Việt Nam và con cái tôi vẫn đều là tên họ Việt Nam hết, và không có người nào đổi một tiếng gì, để là coi như mình cái bảo tồn cái nhìn mình là người biết người Việt Nam. Và tôi nói với các con tôi là các con là người Việt Nam, vì các con nói tiếng hai cách mấy, các con vẫn là người Việt Nam. Do đó là chúng tôi vẫn ở nhà, các con đôi khi ở nhà là các con tôi nói tiếng Việt chứ không nên nói tiếng Mỹ, chỉ khi nào các con đến trường. Và chúng tôi gia nhập quốc tịch Hoa Kỳ. Thưa chứ như anh tự coi mình là người Mỹ, người Texas hay là người Việt Nam? Dạ thưa chị, đó là giống như là mình ở đâu mình coi nó giống như chẳng hạn như vị chị đang ở Oregon thì chị nói tôi là người Mỹ, nhưng mà tôi ở Oregon thì tôi là người Oregon, thì tôi cũng đại khái mình cũng giống như người ta là tôi quốc tịch Hoa Kỳ nhưng mà tôi Texas vì tôi là cowboy Texas. Là đối với anh đó là một cái điều tự nhiên phải không ạ? Dạ, đối với tôi nghĩ đó là điều tự nhiên rồi. Thưa anh có giữ liên lạc với gia đình và họ hàng ở Việt Nam không ạ? Hiện tại bây giờ tôi chỉ có một người em còn kẹt lại thôi, như tôi nói chị là Kỳ đó. Dạ, em trai ạ. Thưa tại sao lại kẹt lại? Thì tôi nói chị là Kỳ đó, cậu đi vượt biên tôi bị say sóng đó. Về sau cậu không dám đi vượt biên nữa. Không đi vì gì sợ say sóng đó chị. Nhưng mà rồi cũng không có xin đoàn tụ hay gì. Hồi đó thì có làm cái tờ, nhưng mà tại vì lúc đó thì cậu làm Việt Nam rồi, cậu thôi nghĩ cũng không gì thì cậu ở lại. Thưa anh đã từng về Việt Nam thăm nhà chưa? Dạ thưa chị không ạ. Tại sao ạ? Dạ thưa chị, tôi nghĩ là mình là tù nhân tị nạn chính trị, do đó là tôi nghĩ là chỉ khi nào chết được cộng sản nó không còn thì mình về, đó là tôi nghĩ là đúng nghĩa của cái chuyện tị nạn đó chị. Đó thì có nhiều người có vấn đề gia đình, nhưng mà đối với tôi thì tại vì gia đình cũng qua hết rồi đó, thì đối với tôi thì
tôi nghĩ là chắc mình cũng rất là thương quê hương Việt Nam của mình, nhưng mà mình chỉ trở về khi nào thay đổi chế độ thì tôi nghĩ lúc đó mình đó là cái quan điểm của tôi. Chứ kể ra đã là 30 năm rồi, nhưng mà anh còn nhớ quê hương không? Dạ thì chị nhớ với chị. Có cái bản nhạc nào làm cho anh gọi anh nhớ đến Việt Nam nhiều nhất không? Dạ thì chị, những bản nhà mình nhớ thì bản Việt Nam đó chị. Thế anh có cố gắng giữ tục lệ trong truyền thống Việt Nam không ạ? Dạ thì chị nói chị là mình như ngày Tết, ngày giỗ này kia đó bà, chẳng hạn như là đầu năm thì mình cũng đi để chùa rồi sông đất, rồi những ngày cúng ngày mùng 1, mùng 2, mùng 3 rồi đi viếng bạn bè, lì xì con cái, đó mình vẫn như cái tục đó chị. Tôi vẫn dùng cái tục đó. Tại sao mình phải tiếp tục như vậy ạ? Dạ thưa chị, tôi nghĩ là cái văn hóa của mình thì nếu mà mình giữ thì mình cái người Việt mình nó giống như là cái bây giờ mình qua đây là mình là người Việt Nam thì mình giữ cái gì để mình thấy cái đặc thù của người Việt Nam đó. Căn cước vào ạ. Giống như là cái identity. Coi như là mình phải giữ cái truyền thống đó, mình không có để cái thế hệ sau này thì có thể là nó sẽ biết đi, nhưng mà bây giờ mình cố làm được cái gì thì mình cố làm ấy chị. Thế có những cái truyền thống hoặc là tục lệ nào mà theo anh không thể giữ được tại đây? Có cái bây giờ thay đổi thì cái đó thực ra bây giờ chị biết ngày xưa ở Việt Nam mình á, thì đa số là người đàn ông đi làm, người đàn bà ở nhà, thì người đàn ông đúng đó phải nói Việt Nam là chồng chúa và tôi có quyền đó. Nhưng mà qua bên Mỹ này thì bây giờ anh đi làm tôi cũng đi làm thì thôi, bây giờ chúng ta bình đẳng. Tôi nghĩ là cái đó là có lẽ mình nói không gì, nhưng mà mình cũng phải chấp nhận cái bên này, tại vì qua bên này thì nhiều khi người phụ nữ đi làm còn dễ hơn là mình. Người ta đi làm cũng dễ hơn, kiếm công ăn việc làm đó. Thì đó tôi nghĩ là cái đó là cái mà chúng ta nên chấp nhận những cái đó và thay đổi để nó phù hợp với cuộc sống. Thưa anh, thế thì như vậy trong gia đình có cái chuyện gọi là chia trách nhiệm cho đồng đều không ạ? Thế chị thì division of labor đó. Thế chị thì cũng có là thì giống như là như gia đình tôi thì tôi làm ngoài vườn thì bà xã thì bà trong nhà. Thì mỗi người làm có công việc thì tiếc là mình cũng dạy khá như là người nào việc đó vậy chị, phải không? Chứ thế anh có nấu nướng hay là giúp rửa chén hay là cái gì trong nhà không ạ? Thế chị nấu nướng thì nấu nướng thì nấu vợ, bà xã không cho, mà rửa chén thì thôi bà thầu luôn. Nhưng mà anh chắc cũng lâu cũng phụ tay vào đó chứ phải không ạ? Thì chị thì cũng lâu ạ. Vâng. Thưa anh, thế thì theo ý kiến của anh thì văn hóa của người Việt tại Hoa Kỳ sẽ trở thành như làm sao? Nó có thay đổi đi hay là nó sẽ bị mai một hay là thế nào ạ? Theo tôi nghĩ thì cái văn hóa của người Việt mình, tôi nghĩ nó sẽ vẫn còn tồn tại. Nó không được giống như thế hệ thứ nhất của mình giữ lại, nhưng mà tôi nghĩ là nó vẫn còn tồn tại. Vì bây giờ như là chị đi những cái chỗ hội họp lễ chùa đó hay là nhà thờ đó, chị thấy cái giới trẻ họ đi khá đông. Cái đó là một điều đáng mừng, tại vì coi như chỗ đó thì chị thấy không nói toàn là tiếng Việt không mà. Và những chẳng như chị đi chùa thì là những cái đó là về phong tục văn hóa của Việt Nam rồi. Chứ nhà thờ cũng vậy, chị nghe là tiếng Việt không, và những cái cụ nói chuyện với nhau đó chị, thì coi như là gần giống như Việt Nam. Do đó thì tôi hồi xưa cách đây khoảng 10 năm thì nó không nhiều, mà sau này tôi thấy những cái giới trẻ thì họ đi cái đó rất là nhiều. Thì mình rất là mừng, nhất là chương trình Việt ngữ đó thì họ học rất là đông. Học võ rồi học những cái này kia đó, nhưng mà cái chương trình Việt ngữ này rất là đông. Đa số thì người nào cũng có khả năng mà nhà ở gần nhà thờ hay chùa đó thì họ đều muốn con họ đi học. Về đại khái là viết thì không được nhiều, nhưng mà chỉ biết nói thì cũng đó, thì đó là những cái mà mình cố giữ lại đấy chị. Thưa thế anh có ngoài ra anh có những cái kỷ niệm hoặc kinh nghiệm đặc biệt nào mà muốn chia sẻ với lại chương trình 500 lịch sử phỏng vấn không ạ? Ngoài công việc làm ăn hình như anh cũng có viết làm báo, thì anh có thể chia sẻ thêm về những cái
sinh hoạt đó được không? Với chị thì qua đây rồi thì người Việt Nam nào cũng muốn cái bảo tồn cái văn hóa của mình hết. Thì lúc đầu thì tôi khó khăn, mình không có thời gian, không có thuận tiện đó. Thì sau một thời gian thì tôi nghĩ là mình cũng, nếu mình làm được, mình làm một cái gì cho giống như cái bổn phận của người con dân Việt Nam, thì tôi có xuất bản cuốn tạp chí văn hóa Việt Nam. Thì cái cuốn đó thì nó là cái chủ trương, nó gọi là văn hóa còn, dân tộc còn. Thì giống như chị nói là mình phải bảo tồn văn hóa, thì do cái đặc thù của dân tộc mình thì mình nhận được. Thì tới hiện này thì cũng sống được mười mấy năm. Công việc của tạp chí ra hàng tuần, hàng tháng. Dạ thưa chị, mình làm cái này thì coi như là làm để ấy, văn nghệ chị 3 tháng làm một lần chị, do đó là cũng nhàn hại, cũng không có nó khó khăn như những tờ nhật báo này kia phải có bài vở. Thì ngoài ra đó thì tôi còn xuất bản cuốn gọi là Nam Quốc Sơn Hà Nam Đế Cư. Tại vì như chị biết là năm 1974 thì khi mà nội chiến Nam Bắc á, của mình á, thì Trung Cộng nó mang quân nó xâm đoạt Hoàng Sa của mình. Và năm 1988 thì nó lại xuống Trường Sa, chiếm thêm một số đảo nữa. Và năm 1999 thì Cộng sản Bắc Việt ký kết với Trung Cộng một số thỏa hiệp về biên giới. Và tôi nghĩ là những cái phần biên giới đó họ sẽ nhượng cho Trung Cộng một phần biên giới. Và năm 2000 họ lại ký thêm một cái hiệp ước về vấn đề biển nữa, về vịnh Bắc Việt đó. Và tôi nghĩ là họ sẽ nhường thêm một số nữa. Do đó là chúng tôi họp với một số học giả bên này thì nói là bây giờ mình phải làm một cái gì. Thì chúng tôi mới ra cuốn gọi là Nam Quốc Sơn Hà Nam Đế Cư. Thì cuốn Nam Quốc Sơn Hà Nam Đế Cư là lấy tựa đề của Lý Thường Kiệt, anh hùng dân tộc ngày xưa. Nam Quốc Sơn Hà Nam Đế Cư, triệt nhiên định phận tại thiên thư, như hàng nghịch lỗ lai xâm phạm, những đảng hành khan thủ bại hư. Và ý nữa là đất nước Nam này là của vua Nam, thì trời đã định như vậy rồi, chúng mày qua xâm lược thì chúng mày sẽ đánh tan thành. Thì đó là cái bài đó thì thực ra là nói là về thoại của Lý Thường Kiệt, nhưng mà mình có người thì nói là vô danh, nhưng mà Lý Thường Kiệt dùng cái bài đó là để dùng mưu để khích động lòng dân chúng trong cái đền Chương Hát ở sông Như Nguyệt. Và khi mà quân lính mà nghe được cái đó là phấn khởi tinh thần và trận đứng con tàu ở sông Như Nguyệt. Và đó là tranh câu cũng giống như là vua Quang Trung. Chỉ nhớ là khi vua Quang Trung mà mang quân ra đánh để đánh thành Thăng Long, quân Thanh đó, thì trước khi vua Quang Trung đi ra đánh, vua Quang Trung cũng sai đúc 200 đồng tiền. Và vua Quang Trung nói là bây giờ những đồng tiền này nếu mà là ngựa và hình đó thì có nghĩa là quân ta sẽ thắng được Thạch Thanh. Và khi mà họ tung lên thì là 200 cái đồng tiền đều mặt hình hết, nhưng mà thực ra đó là tại vì vua Trung đúc hết hai mặt đều hình hết. Nhưng mà cái đó là để gọi là khơi gợi lòng tuyên truyền. Tuyên truyền. Đó là tiền nhân của mình cũng hay lắm. Mình biết là mình yếu thế, mình đã dùng sức thì mình phải dùng thêm cả mưu đó chị. Hồi nãy anh nói đến một số những cái sách hoặc là báo xuất bản, anh có đem theo và có thể chia sẻ với lại để anh nói qua về cái đó trong khi mình thu hình những cái đó được không ạ? Đấy là những cuốn sách xuất bản đấy. Cuốn văn hóa Việt Nam. Vâng. Cái đó là ra mỗi số là bao 3 tháng một lần, 3 tháng một lần đấy. Vâng. Còn cuốn Nam Quốc Sơn Hà tôi đã để ngoài xe rồi. Thế ạ. Tôi chạy ra lấy được không ạ? Dạ thôi cũng để lúc khác cũng được, không sao đâu. Vâng, thế thì anh có thể nói sơ một tí về mấy tạp chí này không ạ? Ra hàng 3 tháng một lần. Và những ai đóng góp bài vở ra làm sao ạ? Tạp chí này thì xuất bản bắt đầu là từ năm 1998. Vâng. Và thì với chủ trương là văn hóa còn, dân tộc còn. Vâng. Thì trong này cũng có xài tiếng Anh, đúng là tại vì có một số bài tiếng Anh đấy chị. Thì đây là chúng tôi ra cái tạp chí này á, là mục đích là để cho là cuốn sách này cho những người Việt hải ngoại này chúng ta viết về những bài đặc. Bài cuốn này là ưu tiên những bài viết về văn hóa Việt Nam.
và những phong tục tập quán hay là những bài bè quyên Việt Nam. Thì Dạ. theo chúng tôi nghĩ là bây giờ thế hệ trẻ của hải ngoại này thì họ không có tài liệu nhiều đó. Thì bây giờ họ có những tài liệu, những người đi trước thế hệ thứ nhất qua đây thì chỉ biết là họ những cái còn sót lại đó thì họ viết lại đây thì truyền lại cho thế sao để khi đọc và biết một chút đỉnh về cái nền văn hóa Việt Nam. Thưa như vậy thì mình tức là mình viết bằng tiếng Việt như vậy thì các em bắt buộc phải đọc được tiếng Việt mới đọc được ạ? Dạ thưa chị, trong này có một số có đôi khi có những bài tiếng Anh đấy chị. Nhưng mà tại vì chị biết là những người cũ mình ngày xưa, nhà văn nhà thơ, những vị giáo sư đó thì họ viết tiếng Việt nhiều thì mình cứ cố làm được cái gì thì mình làm thôi chị. Vâng, tôi nghĩ là những cái công trình này mà nếu mà mình thu thập được như thế này, có nhiều khi mà trong tương lai khi mà mình có thể gọi là có liên hệ Việt Nam, cộng đồng mình với lại người Việt Nam ở trong nước mà được tự do, thì đó là những cái tài liệu mà họ cũng cần. Đó lại vì tại vì tôi nhận thấy bây giờ đó là nhiều người ở Việt Nam họ cũng muốn tìm hiểu về vấn đề là tại vì họ không được có cái access tới những cái tài liệu trung thực. Thì đúng rồi, họ thì tôi nghĩ là họ cũng muốn coi cái văn chương Việt Nam hải ngoại này ra làm sao, nhưng mà tại vì cộng sản họ không cho vào, thì do đó bây giờ chúng ta có làm thì từ cái cuốn này thì tôi cũng đưa một số thư viện họ mua chị, thì lúc nào cũng lưu trữ trong bên thư viện của Quốc hội Hoa Kỳ với Cornell, họ đều thư viện Hoa Kỳ lúc nào cũng gửi cho 2 cuốn đấy. Họ xin. Chứ cái này anh biên soạn một mình hay là có sự tiếp tay của những người khác nữa ạ? Thưa chị, cái này là tôi thì thường bài vở gửi về tôi, xong bài vở thì tôi lại qua một người bạn, ông Lê A, ông Lê Cần Thơ, thì coi như mình làm việc chung với nhau á chị. Thì mỗi người một công việc rồi mình làm cái này thì coi như là mình cũng 3 tháng một lần đó, nó cũng không có, tại vì đây đi làm là cái này là giống như thì làm vậy thôi chứ còn không phải làm về. Thế thì ông để kết thúc chương trình đó thì cái cuộc nói chuyện hôm nay đó thì ông có muốn chia sẻ cái điều gì về, tại vì đây là một cái bộ sưu tập cho các em trong tương lai nó sẽ research về nguồn gốc của họ, bố cha mẹ từ đâu đến, tại sao họ phải ra đi và lập nghiệp như thế nào tại đất Mỹ, thì anh có điều gì để mà chia sẻ với lại những thế hệ đó khi mà họ tìm những cái bộ tài liệu này? Thưa chị, khi mà tôi bỏ nước ra đi thì hầu như những người Việt Nam qua đây sau này á, họ đều nói câu là qua đây thôi để cho con cái, tương lai cho con cái, và nước Mỹ là một nước là học hành phải tương đối là dễ dàng. Thì tôi nghĩ là đây là một cái cơ hội mà nghe nó một thuở của mấy đứa con của tôi, tại vì nếu như hồi xưa làm sao mà mình có đi qua đây du học được. Và chị nhớ là hồi xưa như là Nhật Bản chẳng hạn, như là Đại Hàn không ạ, họ muốn qua bên Mỹ học lại rất là khó khăn, họ lại không được. Mà Việt Nam sau này mình tự nhiên mình coi như qua đây thì coi như mình không tính rồi, nhưng mà cho con cái thì là coi như mình muốn cái tương lai chị. Thì đó là con cái tôi qua đây thì tôi khuyến khích các cháu học hành để sau này nếu mà trường hợp một nước chúng ta mà có chế độ nào thì biết nó cũng tàn như thôi, chế độ khác nổi lên, thì nếu mà chế độ thích hợp thì các cháu sẽ về dùng cái khả năng và tài trí. Thì cháu thứ nhất thì cháu học ra trường thì cháu là bác sĩ, cháu thứ nhì thì cũng là dược sĩ, và cháu thứ ba cũng là luật sư. Thì với những cái khả năng mà kiến thức như vậy thì nếu mai mốt mà quốc gia của mình mà nó đổi chế độ thì có lẽ là tương đối có thể các cháu sẽ về phụ giúp một phần nào cho quê hương. Với thứ hai nữa là nước Mỹ này là một nước đi học hành rất là dễ dàng. Thì nếu mà giới trẻ mà nếu có điều kiện khả năng thì cũng nên rồi là mình dám học hành để lấy cái kiến thức của mình. Cái đó là không những cho mình mà mai mốt cho cả cái dân tộc của mình nữa. Tại vì đây là những cái cơ hội mà chúng ta rất là may mắn và được như vậy. Vâng, thay mặt Hội Bảo tồn Văn hóa và Lịch sử người Mỹ gốc Việt, xin cảm ơn anh đã dành cho buổi nói chuyện rất là hữu ích ngày hôm nay. Cảm ơn chị. Kính chị.